Bạn đã từng nghe trồn nuốt trăng chưa? Đây coi là một thủ đoạn mời tiên trong khi lên đồng. Vốn dĩ lúc nhỏ anh được trồn và cáo dùng máu thỏ nuôi lớn. Trồn đã bảo vệ anh đến khi anh bái sư. Mấy năm nay anh đều không gặp họ, nhưng không ngờ bà đồng tên Cát Tường này lại mời trồn nhập vào người. Phút chốc nóc nhà xuất hiện mấy trăm con trồn vây quanh sân nhà Tiểu Bàn. Nhưng giây sau đã bị đảo ngược, những con trồn kia phút chốc ghim ánh mắt âm hiểm lên bà Cát Tường người đã triệu hồi chúng. Rất rõ ràng con trồn tinh mà bà Cát Tường mời tới không phải là yêu quái gần đây, mà chúng thuộc bên ngoài xâm nhập, đã vào lãnh địa thôn Cửu Sơn tất nhiên sẽ dẫn tới sự thù địch. Điều quan trọng hơn là con trồn tinh này đã tạo uy hiếp với anh, nên chúng mới đột nhiên xuất hiện ở đây. Mục đích chính là để bảo vệ anh an toàn. Lúc nhỏ ai gặp trồn tinh và hồ ly đều sẽ rất sợ hãi, nhưng anh lại khác, anh thấy chúng rất gần gũi giống như người nhà mình vậy. Lúc này bà Cát Tường bị nhập xong liếc Hiểu Hiểu một cái rồi nói: Quỷ Hyong ở đâu tới đây mà dám lỗ mãng trước mặt Hoàng Tam Thái gia, còn không mau dập đầu đền tội cho Hoàng Tam Thái gia ta đây, nếu không ta sẽ diệt con quỷ con nhà ngươi. Trước kia Hiểu Hiểu bị Hòa Thượng Nhật đánh bị thương, bây giờ so với đại yêu trồn tinh vẫn yếu hơn một chút. Hiểu Hiểu phút chốc nhìn anh cầu cứu, anh có thể cảm nhận được con trồn nhập vào bà Cát Tường có đạo hành 200.300 năm, mà đạo hành của những con trồn tinh xung quanh kia tất nhiên không thể so với nó. Chốc lát đám trồn kia vây xung quanh anh, lúc này một con trồn trên lưng mọc lông trắng lại gần bà Cát Tường, dường như đang nói chuyện với con trồn kia. Phút chốc bà Cát Tường cười lạnh nói: Một thứ nhỏ bé không quá trăm năm cũng dám giở trò trước mặt Hoàng Tam gia ta, đúng là không biết điều gì hết. Nói xong bà Cát Tường đánh một gậy lên người con trồn lông trắng. Con trồn đó liền bị đánh bay hơn chục mét. Rất nhanh đám trồn xung quanh cũng lao tới, nhưng đạo hành con trồn tinh trên người bà Cát Tường thật sự quá mạnh đối với đám trồn nhỏ bé này, cơ bản là đánh không lại. Mắt thấy từng con trồn đều bị bà ta đánh bay đi, anh cũng không thể ngồi yên được nữa. Lúc đó anh vỗ lên ngực nói với hồ ly 8 đuôi: Vợ ơi, ra xử lý con trồn tinh này đi, nhưng không được để người khác nhìn thấy. Sau đó anh còn có kế hoạch nữa. Rất nhanh từ trán anh bay ra một tia sáng trắng bay thẳng về phía con trồn tinh lông lưng trắng kia. Chỉ một giây sau, trên người con trồn lông trắng kia tỏa ra một luồng yêu khí mạnh mẽ. Vừa nãy bà Cát Tường còn tức giận sừng sộ, sau khi cảm nhận được yêu khí hùng hồn của vợ anh, bà ta lập tức ngừng công kích. Anh thấy toàn thân bà ta run rẩy, giây sau trực tiếp quỳ xuống trước mặt trồn lông trắng xin tha: Đại tiên tha mạng, con tiểu yêu này ngươi nối giáo cho giặc giúp người này làm sằng làm bậy, ỷ mạnh hiếp yếu lừa tiền mọi người, bây giờ đã rơi vào tay ta, ngươi còn gì để nói nữa không? Tiên gia tha mạng, tôi sau này sẽ không dám nữa, tha cho tôi một lần đi, ngươi đi ra cho ta xem. Vợ anh nói như này, con trồn kia tất nhiên không dám chậm trễ. Lúc đó trên người bà Cát Tường bay ra một luồng khí nhanh chóng hóa thành một hình dạng. Nhìn lại bà Cát Tường, cơ thể run rẩy rồi ngã xuống đất ngất lịm đi. Đây là một con trồn đầu rất to, cơ thể vẫn còn hình dạng của trồn, nhưng đầu nó trông có vẻ đã giống người đến 7-8 phần. Yêu quái bình thường tu luyện trên 500 năm đều có thể hóa thành hình người. Rõ ràng con trồn này đạo hành còn chưa đủ. Hồ ly và trồn đều là ngũ tiên Đông Bắc nên hồ ly 8 đuôi cũng không quá làm khó nó, chỉ là nó theo sai người để tu hành. Sau đó hồ ly 8 đuôi bèn nói: Yêu quái chúng ta tu hành không phải để làm hại nhân gian, đây là điều căn bản của tu hành. Ngươi và người này đã cấu kết hại bách tính vô tội, tội chớt có thể miễn, tội sống khó tha. Nay tê phải phế một nửa đạo hành của ngươi, ngươi đi tu luyện lại từ đầu đi. Nói xong có một luồng khí trắng bay về phía Hoàng Tam Thái gia vây quanh lấy nó. Giây sau thân hình của Hoàng Tam Thái gia không ngừng thu nhỏ, rồi biến lại thành một con trồn. Chỉ có thể nói hồ ly 8 đuôi quá hiền lành rồi. Sau đó con trồn kia dập đầu vài cái với hồ ly 8 đuôi rồi nhanh chóng rời đi. Hiểu Hiểu đã nuốt con quỷ bà Cát Tường luyện hóa kia, hồ ly 8 đuôi đã nuốt đạo hành của Hoàng Tam Thái gia. Cái này còn vui hơn khi anh kiếm được 30 tỷ. Nhưng sự việc còn chưa xong vì anh còn thiếu một bước đen ăn đen. Nếu không thì có chút sỉ nhục cái danh báo thủ của chúng ta. Hai đồ đệ của bà Cát Tường tu vi quá thấp còn không nhìn thấy sự tồn tại của hồ ly 8 đuôi, nên tiếp theo việc anh phải làm mới là quan trọng nhất của nhất. Lúc đó anh nhìn và ra hiệu cho Hiểu Hiểu, rồi lại nhìn bà Cát Tường ngất nằm trên đất. Hiểu Hiểu rất nhanh đã hiểu ý anh, sau đó nó nhập vào người bà Cát Tường. Tiếp đó thấy bà Cát Tường đã đứng dậy, trực tiếp vừa tự tát mình vài cái vừa nói: Ta không phải người, ta đáng đánh. Thấy thế hai anh em kia vội kêu lên: Sư phụ, người làm sao vậy? Nhưng bà Cát Tường căn bản không để ý hai người họ, vẫn tự mình tát vào mặt mình như cũ. Hoàng Hoán Thành đột nhiên phát giác ra sư phụ hắn đã trúng tà rồi, muốn lấy pháp khí ra đuổi tà, nhưng Hiểu Hiểu trực tiếp khống chế bà Cát Tường vả cho Hoàng Hoán Thành kia một phát. Thế rồi hai anh em kia mới triệt để sợ hãi, cũng không dám lại gần bà Cát Tường nữa. Lúc này chú hổ tử lại bắt đầu biểu diễn, đi đến bên cạnh Hoàng Hoán Thành và cô gái kia nói: Hai vị, bà Cát Tường hình như bị trúng tà rồi. Chắc chắn là thứ ô uế đã nhập vào người cháu trai tôi bị bà Cát Tường làm tức giận rồi, sau đó lại nhập vào người bà ấy. Nếu không đuổi thứ đó ra ngoài, e là sư phụ các cậu không sống nổi. Sư phụ tôi đã bị thứ ô uế nhập vào rồi, bọn tôi cũng hết cách rồi. Phải làm sao bây giờ? Tôi có một cách có lẽ có thể. Anh hổ tử rốt cuộc có cách gì thì mau nói đi, nếu không sư phụ tôi sẽ không sống nổi mất.
Trước khi đi tìm bà Cát Tường, tôi còn từng tìm một bà đồng khác. Nhưng bà ấy đi vắng nên mới phải đi tìm bà Cát Tường. Muốn giải quyết tình trạng của bà Cát Tường thì phải tìm được người hiểu nghề này. Mời bà đồng khác tới đây mới được. Hoàng Hoán Thành và sư muội hắn nghe xong vội gật đầu, vội vàng thúc giục chú hộ tử đi mời cao nhân kia tới. Nhưng chú hộ tử lại ra vẻ khó khăn nói, cao nhân mà tôi tìm kia không phải ai muốn mời cũng có thể mời được. Giá cũng cao lắm, còn đen hơn cả bà Cát Tường. Không, giá còn cao hơn cả bà Cát Tường. Bọn tôi ra giá 200 triệu thì thế nào? 200 triệu người ta không tới đâu. Xử lý việc chúng ta kiểu này nguy hiểm như vậy, làm không tốt có thể mất cả mạng nữa. Nếu muốn cao nhân kia tới thì ít nhất 2 tỷ. Nghe xong Hoàng Hoán Thành và sư muội hắn suýt thì đánh luôn. Ba người sư đồ bọn chúng hợp tác lừa người, một năm cũng chưa chắc lừa được 2 tỷ. Nhìn bộ dạng chúng không muốn đưa, chú hộ tử tiếp đó lại nói, tôi chỉ đưa ý kiến cho hai người thôi. Hai người không muốn mời thì thôi, dù sao cháu trai tôi bây giờ cũng không sao rồi. Thứ ô uế đó bây giờ đang quấn lấy sư phụ cậu, nói không chừng quấn chết sư phụ cậu, sẽ còn quấn lấy hai người các cậu. Có thế nào thì các cậu và sư phụ cậu cũng là một ruột. Các cậu tự mình xem xét làm đi nhé. Nghe thấy vậy Hoàng Hoán Thành kia phút chốc sợ hãi. Được thôi, phiền anh hổ tử mời giúp cao nhân đó tới đây. 2 tỷ này chúng tôi đồng ý đưa. Vậy được, tôi giúp các cậu chạy đi mời cao nhân kia tới đây vậy. Tiểu Kiệt, cậu mau đi dẫn vị cao nhân kia tới đây đi. Anh đồng ý xong bèn ra khỏi sân, nhưng anh ra ngoài chưa lâu đã chạm mặt bà Lưu đang đi về phía anh. Anh vội vàng hỏi, bà Lưu, sao bà tới thôn cháu vậy? Cháu còn muốn qua tìm bà đây. Tiểu Kiệt à, ta có chút không yên tâm, cứ cảm thấy cháu sẽ gây chuyện gì đó. Việc của bà Cát Tường kia cháu đừng để ý nữa, chuyện cũng đã qua rồi. Bà Lưu, bà tới đúng lúc lắm. Bà Cát Tường kia và hai đồ đệ của bà ta cháu đã mời tới đây rồi. Bây giờ đang ở nhà tiểu bàn đấy. Tiểu Kiệt, đây là chuyện gì vậy? Lúc đó anh bèn kể qua đơn giản chuyện xảy ra tối nay cho bà Lưu. Tiểu Kiệt à, cháu làm như vậy e là không ổn lắm. Đến đạo hành của Hoàng Tam Thái gia cũng bị nuốt rồi còn đòi họ 2 tỷ nữa. Đây không phải là ép người ta vào đường cùng sao? Bà Lưu, bà Cát Tường và hai đồ đệ bà Ất vốn dĩ không phải thứ tốt đẹp gì. Đi khắp nơi lừa tiền hại người, loại người này nên dạy dỗ tốt một chút, nếu không thì họ sau này vẫn sẽ tiếp tục hại người. Cái thằng nhóc này, muốn ta nói như nào mới được đây? Họ cũng chả làm gì ta đâu mà. Bà Lưu, chuyện đã đến nước này rồi, bà vẫn phải phối hợp với cháu một chút để diễn xong vở này. Không thì cháu khó thu dọn tàn cuộc lắm, coi như cháu xin bà đấy được không? Thôi được rồi, ta đi với cháu một chuyến, lần sau không được như thế nữa. Nói xong hai người họ bèn đi về phía nhà tiểu bàn. Kịch hay sắp bắt đầu rồi, bạn nào từng đầu thai đều biết, 2 tỷ mua 3 mạng người là rất tiết kiệm. Sau khi bà Cát Tường bị hiểu nhập vào xong thì không ngừng tự vào miệng mình. Thấy thế hai anh em kia chỉ đành nghe lời khuyên của chú hộ tử, để anh đi tùm bà Lưu mà họ đã từng đắc tội tới cứu mạng. Khéo là anh vừa ra cửa chưa lâu thì gặp bà Lưu. Thấy vậy anh đã kể cho bà Lưu những chuyện đã xảy ra tối nay. Bà Lưu tuy trên miệng không muốn vậy nhưng vì để phối hợp với anh nên vẫn tới. Nhưng trước khi vào bà Lưu vẫn nói với anh, Tiểu Kiệt, 2 tỷ kia của bà Cát Tường ta không thể nhận. Nhận rồi cũng không có chỗ tiêu, đến lúc đó cháu tự lấy đi nhé. Nghe bà nói vậy anh cũng đành bất lực, để diễn xong vở kịch này, lúc đó cũng chỉ đành đồng ý với bà. Lúc này anh lại nhìn bà Lưu một lần nữa. Đã hơn 80 tuổi rồi, cơ thể tuy có vẻ là cứng cáp nhưng ở một mình anh vẫn cứ thấy không yên tâm. Thế là bèn nói với bà Lưu, không thì bà chuyển đến ở nhà cháu đi. Cháu cũng không ở nhà, phòng kia của cháu cứ để trống. Như vậy ba mẹ cháu cũng có thể chăm sóc bà. Thôi khỏi đi, ta còn chưa già đến mức không đi nổi nữa. Tự ta ở một mình quen rồi, nhiều người ngược lại không tự nhiên. Nếu đã không nói được bà Lưu thì anh cũng không tiếp tục nữa. Sau đó họ trực tiếp vào cửa nói, chú hộ tử, cháu đã mời bà Lưu tới rồi. Sau khi vào trong sân, phát hiện bà Cát Tường vẫn đang tự vả mình. Nhưng Hoàng Hoán Thành và sư muội hắn vừa thấy anh dẫn bà Lưu đi vào, hắn khó tránh khỏi có chút gượng. Bà Lưu nhìn thấy Hoàng Hoán Thành bọn họ lập tức giả vờ ngạc nhiên. Sau đó trực tiếp xoay người đi ra ngoài sân, vừa đi vừa nói, việc của người này ta không giúp. Bà Lưu bà đừng đi chứ, không dễ gì mời được bà qua đây. Các cậu có phải đã từng đắc tội bà Lưu không? Tại sao vừa nhìn thấy các cậu bà đã bỏ đi thế? Các cậu còn không mau đi dập đầu nhận tội. Nếu bà ấy đi rồi, sư phụ các cậu chết chắc luôn. Nghe thấy thế hai anh em kia lập tức quỳ xuống trước mặt bà Lưu cầu xin. Bà Lưu, bà đại nhân đại lượng, hôm đó là bọn tôi không đúng. Cầu xin bà giơ cao đánh khẽ cứu sư phụ bọn tôi với. Nếu không ra tay nữa, sư phụ tôi sẽ chết mất. Chú hộ tử ở bên cạnh cũng khuyên, bà Lưu, cứu một mạng người hơn xây 7 tòa tháp. Đừng để ý chuyện cũ có ân oán gì, bây giờ cứu người mới là gấp nhất. Bà Lưu, xin bà ra tay cứu sư phụ tôi với. Sư phụ tôi sắp chết rồi, bọn tôi cũng sẽ bị con quỷ đó bám lấy, cũng sẽ không sống nổi nữa. Bà Lưu giả vờ suy nghĩ chốc lát rồi mới nói, thôi được rồi, nể tình các ngươi thành tâm như vậy, ta sẽ ra tay giúp các ngươi một lần vậy, nhưng các ngươi phải đồng ý một chuyện với ta, đợi sau khi ta chữa xong cho sư phụ ngươi, các ngươi sau này sẽ không được lừa người khác nữa. Lần này chính là báo ứng của các ngươi, trước kia các ngươi đã lừa quá nhiều người, làm điều ác quá nhiều mới có hậu quả hôm nay. Bà cứ yên tâm, bọn tôi sau này sẽ không dám nữa. Từ nay về sau sẽ không dám làm thầy đồng nữa.
Nhìn thấy thế anh không thể không bội phục bà Lưu, diễn xuất này phối hợp với chú hổ tử quả thật là hoàn hảo. Hơn nữa họ đều chưa từng tập với nhau, hoàn toàn là tự ứng biến. Đúng là cuộc đời là một vở kịch đều dựa vào diễn xuất hết. Nếu bà Lưu trẻ khoảng mấy chục tuổi thôi thì tuyệt đối có thể cùng bọn anh lăn lộn giang hồ. Hiểu Hiểu tất nhiên biết bà Lưu là ai, trước mặt bà, Hiểu Hiểu tất nhiên không dám lỗ mãng. Sau đó bà Lưu đi quanh bà Cát Tường một vòng, trong miệng không ngừng niệm thần chú. Thực ra anh có thể trực tiếp gọi Hiểu Hiểu ra, nhưng như này sẽ thể hiện bà Lưu phải vất vả lắm mới đổi tà được. Để hai anh em nhà kia thấy xứng đáng 2 tỷ, nửa tiếng sau, anh nhìn Hiểu Hiểu đang nhập vào người bà Cát Tường ra hiệu. Rất nhanh một luồng sáng bay ra từ trên đầu bà Cát Tường. Sau đó thấy tay bà Cát Tường đột nhiên thả xuống, thấy vậy chú hộ tử vội vàng bước tới, nhìn thấy chưa, vẫn cứ phải là bà Lưu, có bản lĩnh thật sự thì vừa ra tay sư phụ cậu đã không tự tát mình rồi. Hoàng Hoán Thành và sư muội anh ta tất nhiên không biết chuyện gì, chỉ là bị cách thức của bà Lưu làm chấn động. Lúc này bà Lưu nhìn về phía anh một cái rồi lại nhìn Hoàng Hoán Thành nói: "Được rồi, sư phụ các ngươi không sao rồi." Nghe thấy thế hai người vội vàng chạy tới bên cạnh bà Cát Tường. Lúc này bà Cát Tường mới từ từ tỉnh lại hỏi: "Ta bị làm sao vậy?" "Sư phụ, lúc người trừ tà cho tiểu bàn kia thì bị con quỷ trên người hắn nhập vào người. Người không ngừng vả bản thân, suýt nữa thì tự vả chết mình. Sau đó đồ đệ mời bà Lưu tới đây mới trừ khử được con quỷ kia." Nghe thấy đồ đệ giải thích vậy, bà Cát Tường mới nhìn về phía bà Lưu ngồi cách đó không xa. Dưới sự giúp đỡ của hai đồ đệ, cũng vội vàng quỳ trước mặt bà Lưu nói: "Bà Lưu, cảm ơn bà đã không so đo tính toán vụ trước kia, nên tôi mới nhặt lại được cái mạng này. Tôi dập đầu với bà, trước kia đều là tôi không đúng. Bà đại nhân đại lượng, ngàn vạn lần đừng để bụng nhé." "Được rồi, chuyện này đã qua rồi, tôi cũng không tính toán với bà nữa. Tôn chỉ thầy đồng của chúng ta là mượn bản lĩnh thông thiên của đại tiên để cứu người, chứ không phải lừa dối, bắt cóc và làm hết những điều xấu xa như bà. Hy vọng bà sau này cải tà quy chính, có thể cứu giúp dân thì cố gắng giúp một chút. Nếu không thì mạng của bà tôi coi như cứu công cốc rồi. Bà cứ yên tâm, tôi sau này cũng không dám nữa. Sau khi trở về sẽ làm người trung thực, đa tạ ơn cứu mạng của bà. Đại ơn đại đức này sẽ không bao giờ lãng quên." Lúc này chú hộ tử đột nhiên ho khan một tiếng nói: "Chỉ cảm ơn bằng miệng cũng không được chứ, trước kia chúng ta đã nói rõ rồi. Hay lắm, vẫn phải là chú hộ tử, lúc nào cũng sẽ không quên thu tiền. Sư phụ, trước kia để cứu người, con đã đồng ý với bà Lưu đưa bà ấy 2 tỷ. 2 tỷ đổi lấy 3 mạng chúng ta cũng xứng đáng rồi." Nói xong lấy từ trên người ra một tấm thẻ đưa cho bà Lưu. "Bà nè, trong thẻ này là tích trữ của tôi thời gian này. Trong đó tổng cộng là hơn 2 tỷ, mật khẩu là 6 số 8, mời bà nhận cho." Bà Lưu nhìn anh một cái cũng không do dự nữa, trực tiếp nhận lấy thẻ rồi nói: "Mọi người về đi, tôi xử lý nốt cái bãi chiến trường ở đây." Tiếp đó bà Cát Tường và hai đồ đệ lại cảm ơn rối rít một trận nữa, rồi mới đỡ nhau lê thân thảm hại rời khỏi đây. Sau đó bà Lưu trực tiếp đưa thẻ cho anh hỏi: "Tiểu Kiệt à, cháu đến bà Cát Tường gian xảo như vậy cũng lừa đến xoay mòng mòng. Bà ta là nhân vật đã lăn lộn mấy chục năm rồi, đi khắp nơi tung tin lừa đảo lại bị lừa trong tay cháu. Cháu nói với bà một câu thật lòng, chuyện này có phải cháu thường xuyên làm không? Bà Lưu, bà thật sự nghĩ oan cháu rồi. Bà từ nhỏ đã nuôi cháu lớn, lúc nhỏ cháu tuy có nghịch một chút, nhưng tuyệt đối là tâm địa thiện lương, thật thà an phận mà." "Đúng đúng đấy, thiếu gia nhà chúng ta giống tôi, đều là người thật thà an phận mà. Tâm địa thiện lương thì có thể đúng, nếu cháu nói thật thà an phận thì đánh chết bà cũng không tin. Lúc nhỏ đã nghịch như quỷ rồi, đến tiểu bàn thật thà an phận cũng bị cháu làm hư rồi." Nghe thấy thế tên báo thủ tiểu bàn này trực tiếp nói: "Đúng đấy, cháu đã bị làm hư rồi. Việc của Tiểu Kiệt tối nay chúng ta cũng chia 55 của 2 tỷ đó đi." Hay lắm, tên tiểu bàn này đúng là báo không chịu được. Dày vò cả nửa đêm rồi bà Lưu ngủ ở nhà anh một đêm trước. Sau đó lại ở thêm 2 ngày, anh mới không nỡ chia tay gia đình. Anh với chú hổ tử và tiểu bàn gọi xe đi về Yến Bắc. Nhưng họ vừa vào cửa đã thấy đạo sĩ luộm thuộm với Cốc đại ca đang nói chuyện với Bát Gia. Thấy thế anh vội chào hỏi Bát Gia một chút rồi nói: "Bát Gia, việc bọn con ở tỉnh Quảng Đông Hoa Đô người đã nghe nói chưa?" "Bọn Tiểu La đã nói cho ta rồi. Chúc mừng người nhé Tiểu Kiệt, đại nạn không chớt tất có hậu phúc, tại vượt qua một kiếp nạn rồi. Bát Gia, người không biết con đã chịu bao nhiêu khổ đâu. Con thật sự là từ Quỷ Môn Quan đi một vòng mới trở về." Biết rồi, cho dù là tên nhóc ngươi đến Quỷ Môn Quan, sư phụ ngươi cũng có thể kéo người lại. Trừ khi xương xác ngươi không còn, thì mới hết cách. Bát Gia, sau khi giải được trận pháo của bọn Nhật ở Quảng Đông, con từ chỗ mắt trận tìm được 2 thứ tốt, một cái là đá phượng hống, cái kia là đá kim quang. Con muốn hỏi một chút là có thể khảm 2 viên đá này lên pháp khí không? 2 thứ này quả đúng là bảo vật, nhưng kiếm thắng tà của ngươi thì thôi đi. Pháp khí đó của ngươi là kiệt tác của Âu Trị Tử. Khảm 2 viên bảo thạch này vào thì có chút vẽ rắn thêm chân. Con muốn khảm 2 viên đá này lên pháp kiếm của Cốc đại ca để tăng thêm thực lực của anh ấy. Ngươi thấy thế nào, Tiểu Cốc, ngươi lấy pháp kiếm của ngươi ra ta xem." Lúc Bát Gia nhìn thấy kiếm xong, anh liền hỏi Bát Gia: "Bát Gia, sư phụ con đã về chưa? Lúc con sống lại cũng không tới thăm con, chẳng lẽ lại đi tìm tiểu góa phụ rồi?" Khi anh nói ra câu này, phát hiện đạo sĩ luộm thuộm không ngừng ra hiệu với anh.
Anh vừa quay đầu thì nhìn thấy lão già kia không biết từ lúc nào đã đứng sau nhìn chằm chằm anh. Bạn đã nghe Huyền Chân Ngộ Nguyên Công chưa? Đây là một loại công pháp tu hành có thể đỡ được lôi kiếp, cũng là loại công pháp mà kỳ môn nhất phái Lý Huyền Thông sáng tạo ra. Khi anh dẫn Tiểu Bàn và chú Hộ Tử về Yến Bắc, anh nghĩ ông già Lý Huyền Thông kia không ở nhà, nên chẳng may đã nói ra bí mật của ông mà không ngờ ông đang ở sau lưng. Sau đó Mộng Anh có được cơ hội tiếp xúc thân mật 100 lần với giày của ông. Nửa tiếng sau, anh mới quẻ quạt đi ra ngoài. Đám đạo sĩ luộm thuộm nhìn thấy đều nhịn cười. Lúc này Bát Gia cũng nghiên cứu xong đá kim quang và đá phong hồng anh mang về rồi nói: chất liệu pháp kiếm của tiểu cốc bình thường, không tính là pháp khí gì lợi hại cả. Nhưng nếu khảm thêm đá kim cương và đá phong hống xong, thì có thể trở thành một binh khí thần thông sắc bén rồi. Mấy ngày này ta sẽ nghiên cứu, sẽ khảm hai bảo thạch này vào pháp kiếm này cùng với ông Trương nhà cậu. Các cậu cứ đợi tin tức đi nhé. Từ trước đến nay, thực lực mấy người họ đều có sự tăng trưởng rõ rệt. Duy chỉ có Cốc đại ca không có tiến bộ nhiều. Không phải Cốc đại ca không đủ cố gắng, mà là Cốc đại ca kế thừa khả năng không lợi hại lắm. Hơn nữa còn là đệ tử ngoại môn nên không có không gian tiến bộ nhiều. Chỉ cần pháp khí này của anh ấy mạnh lên một chút, vô hình chung thực lực của Cốc đại ca cũng sẽ thay đổi vượt bậc. Nếu pháp khí Cốc Hạo Nhiên đã cần chút thời gian để hòa hợp với bảo thạch, thì họ sẽ tiếp tục ở chỗ anh mấy ngày nữa. Nhưng sau bữa tối, sư phụ đột nhiên đến cạnh anh nói: Tiểu Kiệt, con đi theo ta một chuyến. Sư phụ, buổi trưa người đánh con một trận vẫn còn đau đây này. Không đánh con nữa, mau qua đây, ta có chút chuyện cần tìm con. Thấy thế anh bèn cùng ông vào phòng ngủ, nhưng vừa vào phòng ngủ ông ấy trực tiếp tạo trận pháp cách ly. Sau đó nhìn chằm chằm anh hỏi một cách xấu xa: biết ta gọi con tới đây làm gì chưa? Con không biết, sư phụ, con hết tiền rồi đấy. Nhóc thối, sư phụ con là người chỉ nhớ đến chút tiền bẩn của con à? Cả đời này của ta coi tiền tài như đất, phân vậy. Có thì có, không có thì thôi. Ta trước nay chưa từng vì thứ này mà đau đầu. Sư phụ lần này gọi con tới đây là muốn truyền thụ cho con một bộ nội công gia truyền. Tu luyện công pháp này, tu vi của con có thể có sự tăng trưởng mạnh mẽ qua tích lũy năm tháng. Trước kia không truyền thụ cho con là vì tu vi của nhóc nông mỏng quá, con không đạt đến mức có thể tu luyện loại công pháp cao cấp này. Nhưng con bây giờ lăn lộn trên giang hồ cũng mấy năm nay rồi, tu vi quả thật tăng không ít nên mới định truyền thụ công pháp này cho con. Nghe vậy anh kích động không thôi. Sư phụ, người thật sự rất thương con. Rốt cuộc là công pháp gì ạ? Bộ công pháp này tên là Huyền Chân Ngộ Nguyên Công, tất cả có 10 tầng cảnh giới, kể cả là vi sư bây giờ cũng chưa đạt đến cảnh giới vượt qua 10 tầng. Nhóc nếu có thể đạt đến trên 5 tầng thì có thể nghênh ngang trên giang hồ rồi. Sư phụ, vậy người bây giờ luyện tới cảnh giới gì rồi? Vi sư bây giờ vừa tới tầng thứ 9, con bây giờ hỏi nhiều vậy cũng vô dụng. Con chỉ cần nhớ rõ, nếu khi con luyện Huyền Chân Ngộ Nguyên Công tới cảnh giới tầng thứ 8, thì có thể tự mình lịch kiếp mà không có bất kỳ tổn thương nào. Sau này cũng sẽ không sợ thiên kiếp nữa rồi. Cho nên, vi sư truyền thụ cho con bộ pháp tu hành này xong, con nhất định phải chăm chỉ luyện tập, không được hoang phí. Sư phụ người cứ yên tâm, con ước mình không phải lịch kiếp sớm hơn ấy. Vi sư bây giờ sẽ truyền thụ cho con. Bộ công pháp này rất huyền diệu, khi con sử dụng, con có thể gia tăng tu vi của con trong sự thay đổi thầm lặng. Con có thể đạt được cảnh giới càng cao, Huyền Chân Ngộ Nguyên Công sẽ ngày càng lợi hại. Đây là pháp môn tu luyện gia truyền, sau khi luyện xong có lẽ nhất thời sẽ chưa có hiệu quả gì ngay, nhưng theo thời gian trôi qua, con sẽ biết công pháp này mạnh đến thế nào. Vậy con sau này dùng luyện huyết cầu nuốt tu vi cao thủ khác có thể khiến Huyền Chân Ngộ Nguyên Công nâng cảnh giới không? Được, nhưng cũng phải xem tu vi mà cao thủ con nuốt là tầng nào. Nhưng luyện huyết cầu của con bây giờ năng lượng có thể chuyển hóa thành tu vi của mình không nhiều. Sau khi nuốt tu vi của một cao thủ xong, lực chuyển hóa đến một tầng cũng không đến. Thế thì có chút phiền phức, nhưng cái thứ luyện huyết cầu kia, khi nuốt tu vi của người khác, nó cũng sẽ không ngừng mạnh lên. Lực chuyển hóa cũng sẽ càng mạnh, nhưng nói đi nói lại, luyện huyết cầu không phải thứ đồ đàng hoàng. Con sau này lúc nào không cần dùng thì cố gắng bớt dùng. Nhắc đến cái này, nhóc con tự nhìn lại xem bây giờ là cái bộ dạng gì. Trên người có luyện huyết cầu, trong tay cầm kiếm thắng tà, trong ấn thiên cương toàn là quỷ. Đến vợ cũng là hồng hoang đại yêu, tà tu gặp con cũng phải chạy đi trốn. Đối diện với sự oán trách của sư phụ, anh còn ôm một bụng tủi thân đây. Sư phụ, người ban đầu không truyền thụ cho con pháp môn với công phu gì lợi hại. Con chỉ đành tự mình tìm tòi, bắt được cái gì dùng cái đấy. Con cũng còn cách nào đâu, nhưng chúng ta là kỳ môn nhất mạch, quý ở chữ kỳ, chơi chính là bất thình lình. Chỉ cần con không dùng những thủ đoạn này làm sằng làm bậy là được. Nói cũng đúng, Phật pháp vốn không có phân biệt cái gì chính tà, cũng phải xem thuật pháp này dùng như nào. Bây giờ vi sư sẽ bắt đầu truyền thụ Huyền Chân Ngộ Nguyên Công cho con. Con ngồi đối diện vi sư đi. Sau đó ông liền bắt đầu giảng giải tỉ mỉ cho anh. Huyền Chân Ngộ Nguyên Công này đầu tiên chú trọng đan điền bồi nguyên, điều chỉnh hơi thở để luyện khí, điều chỉnh cơ thể để luyện hình, điều chỉnh tâm để luyện thần. Đạt đến hình thần hợp nhất, điều chỉnh lên xuống, vận chuyển cốt lõi, chu thiên tuần hoàn, ngũ quyết lục hầu. Lần truyền thụ này là một ngày một đêm, hai người họ đến cơm cũng không ăn. Sau khi anh hoàn toàn nhớ ý nghĩa sâu kín của công pháp này, ông cũng có chút bất ngờ nói: nhóc con học thứ này nhanh thế này, ban đầu nếu con học cẩn thận kiểu gì cũng thi được Đại học Yến Bắc. Hồi trước vừa đi học đã như muốn lấy mạng con vậy.
Sư phụ, con không đi học còn không phải người không để con thi đại học à? Con thôi đi, ta không để con tham gia là sợ con phá kỷ lục điểm thấp của trường cấp 3 trọng điểm. Thế thì mặt mũi ta để ở đâu? Nhưng khiếu tu luyện công pháp của con có lẽ có thể ở trên vi sư. Đạt được tất cả cảnh giới sớm thì vi sư sẽ không lo chuyện con lịch kiếp nữa. Bây giờ vi sư cũng mệt rồi, mau về nghỉ ngơi đi. Nghe thấy vậy trong lòng anh vẫn có chút buồn bực. Điều buồn bực là ông ấy lại không tìm anh đòi tiền. Trong lòng cứ cảm có gì đó sai sai. Sau đó anh hỏi thăm dò, sư phụ, người có phải lại muốn đi du lịch không? Lần sau là khi nào trở về ạ? Không vội, vi sư còn muốn ở Yến Bắc thêm vài ngày. Con mau đi nghỉ đi. Anh cười cười lấy một cái thẻ ngân hàng từ gương long hổ ra để lên mặt bàn rồi nói, sư phụ, trong thẻ này có 70 tỷ là con biếu người đó. Người cầm đi tiêu tùy ý đi, đừng khách sáo với con. Anh như vậy vì anh dự cảm ông ấy sẽ nghĩ đủ mọi cách để lấy tiền của anh. So với việc bị ông lấy đi, không bằng chủ động nộp lên. Cho ông 70 tỷ ra vẻ một chút, như vậy ông sẽ không nhớ đến mục tiêu nhỏ còn lại của anh. Đây gọi là lạt mềm buộc chặt, nhưng anh vẫn thất sách rồi. Ông ấy đột nhiên thay đổi bộ dạng nói, Tiểu Kiệt à, tiền nên tiêu vi sư đều tiêu hết rồi. Sau này không dùng đến tiền của con tự giữ lại mà dùng đi. Tiền lần trước lấy đi, vi sư vẫn còn rất nhiều trên người đủ dùng một thời gian nữa. Mau đi nghỉ ngơi đi, nhớ đừng hoang phí tu hành. Nói xong ông liền đi lên giường ngủ mất. Lần này ông khiến anh không biết phải làm sao. Chẳng lẽ thật sự là anh suy bụng ta ra bụng người? Nhưng anh cũng không cầm thẻ 70 tỷ đi mà để trên bàn trong phòng ngủ của ông. Sau đó anh bèn trở về phòng mình ngủ. Lần ngủ này ngủ đến tối muộn, lúc nằm mơ cũng mơ thấy sư phụ truyền thụ pháp môn tu hành cho anh. Khi anh đang ngủ ngon lành, đột nhiên trong sân truyền tới tiếng kêu của chú hộ tử. Trời ơi, tiền của tôi mất rồi thiếu gia ơi! Nghe thấy tiếng kêu gào của chú hộ tử, đầu anh trống rỗng. Chuyện gì xảy ra vậy? Ông già kia tối qua không phải nói cho ông ấy còn không ít tiền chưa tiêu à? Đến 70 tỷ anh đưa ông ấy cũng không cần. Biểu hiện chân thành như thế tại sao vẫn đi lấy tiền của chú hộ tử? Lần này vì để phòng tiền anh kiếm được bị ông ấy lấy hết một lần, anh đã chuẩn bị thành hai món. Chỗ chú hộ tử để khoảng 70 đến 100 tỷ. Còn lại phần lớn đều để trong gương long hổ của anh. Có mục tiêu nhỏ vẫn còn nhiều. Ông ấy lấy được tiền của chú hộ tử, chắc chắn không lấy được tiền trong gương long hổ của tôi. Thấy thế anh vội vàng chạy tới bên chú hộ tử hỏi, có chuyện gì vậy chú hộ tử? Chú để tiền giấu ở đâu? Tôi đề phòng sư phụ cậu lấy đi. Bình thường thẻ ngân hàng đều để trên người, lúc ngủ thì để thẻ nhét ở trong gối, dùng đầu đè lên. Nhưng sáng nay tôi tỉnh dậy nhìn, gối tôi ở dưới giường, đồ cũng bị móc ra rồi. Thẻ đó cũng không tìm thấy nữa. Không cần nói cũng biết chắc chắn là bị gia chủ lấy rồi. Ông ấy cũng không biết mật khẩu mà, lấy thẻ đi có tác dụng gì? Ha ha ha, Tiểu Kiệt, sư phụ con bản lĩnh như nào con còn không biết à? Muốn lấy mật khẩu từ miệng hổ ngố kia ra thì quá là dễ dàng luôn. Chỉ cần nhân lúc cậu ta ngủ say, dùng một chút thủ đoạn mê hồn, hổ ngố sẽ trúng chiêu luôn. Chú hộ tử đừng đau lòng nữa. May là chút tiền trên người chú đều là số ít, số nhiều đều ở trong gương long hổ của tôi. Tôi ngủ cũng ôm gương long hổ, trong gương long hổ còn có Tiểu Hải Đường trông. Ông ấy muốn dùng mê hồn đối phó tôi cũng cơ bản là không thể. Vì trong người tôi còn có hổ ly 8 đuôi, nên yên tâm, tiền của tôi chắc chắn không mất một đồng nào. Lúc này đạo sĩ Luộm Thuộm cũng nghe thấy chạy tới nói, Ô lão Lục, tiểu tử cậu đừng có vui mừng sớm quá. Hỏi Tiểu Hải Đường trước rồi nói sau. Cậu ấy nói như vậy làm anh cũng phút chốc rùng mình. Tuy cảm thấy chuyện này khó xảy ra, nhưng vẫn lập tức nói chuyện với Tiểu Hải Đường trong gương long hổ. Tiểu Hải Đường, tiền của tôi có còn không? Mất rồi, toàn bộ đều bị sư phụ anh cướp mất rồi. Nghe thấy thế anh phút chốc hạ đường huyết đứng không vững. Ông già này đúng là ác, 70 tỷ không phải ông ấy không cần mà là ông cần toàn bộ. Bạn biết sư phụ còn báo hơn cả báo thủ tên là gì không? Khi anh vừa tỉnh dậy lại phát hiện 400 tỷ của anh và chú hộ tử đều biến mất hết, mà tất cả đều là sư phụ báo thủ của anh lấy. Tối qua anh còn đưa ông một tấm thẻ 70 tỷ. Cuối cùng ông ấy còn giả vờ không cần, bây giờ thì cướp hết 400 tỷ của anh rồi. Nếu không phải tứ hợp viện này anh đã trả hết tiền nợ rồi, thì thật sự anh cũng không muốn quay về đây. Lúc này chú hộ tử cứ khóc mãi không ngừng, anh cũng không biết phải nói gì hết. Ngô lão Lục đừng buồn, tiền là vật ngoài thân, hết rồi chúng ta vẫn có thể kiếm lại được. Lần này cậu lịch kiếp, sư phụ cậu đã xuống hoàng tuyền cướp cậu lại từ tay quỷ sai, còn truyền thụ một bộ pháp tu hành lợi hại như vậy. Cậu cứ coi như là của đi thay người, nghĩ như vậy thì tiểu tử cậu còn được lời cơ. Nghe cậu ấy nói như thế anh cũng thấy thoải mái ra chút. Nhưng lúc này anh kéo đạo sĩ Luộm Thuộm lại nói, lão La, bây giờ trên người tôi không có một đồng. Trước kia lúc cậu không có tiền, tôi đều giúp đỡ cậu. Bây giờ anh em gặp chỗ khó khăn, cậu có phải nên hỗ trợ tôi chút không? Cho tôi chút tiền vốn khởi động gì đó. Vừa nghe anh nói vậy, đạo sĩ Luộm Thuộm liền xoay người muốn chạy. Chỉ tiếc là bị anh túm chặt lấy. Nhưng Cốc đại ca và Cát San đằng sau vừa nghe có gì đó không đúng, họ chạy còn nhanh hơn thỏ. Chỉ có Tiểu Bàn và Viên Không vẫn ngây ngô đứng ở đó. Ngô lão Lục à, trên người tôi cũng hết tiền rồi. Lần trước lúc đấu võ thi thố tôi đã dùng hết tiền rồi. Nào có còn tiền để tiếp tế cho cậu. Bớt luyên thuyên đi, trên người cậu bây giờ 35-70 tỷ vẫn có đủ. Mau lấy chút ra đây hỗ trợ tôi tí đi.
Lúc này cậu ấy bị anh lèm bèm cũng hết cách, tất không tình nguyện lấy ra 400 triệu đưa cho anh. Thế này là được chứ gì, cậu bố thí cho ăn mày đấy à, chỉ có 400 triệu thì làm ăn gì, trước kia tôi cho cậu đều là 2 tỷ một lần. Trước kia tiểu tử cậu giúp đỡ ăn mày bên đường cũng đưa mấy trăm triệu. Thấy anh cứ không tha, đạo sĩ Luộm Thuộm đành trực tiếp lấy ra 2 tỷ ra cho anh. Đồng thời lèm bèm nói, quen biết Ngô lão lục cậu đúng là đen đủi, cảm ơn anh La hào phóng, chúc anh sau này một hơi đẻ 8 con trai 8 con gái. Cậu hay lắm, lời chúc này giữ lại cho cậu đi. Chúc cậu đẻ 10 con gái. Nói xong đạo sĩ Luộm Thuộm lầm bà lầm bầm đi mất. Nhưng 2 tỷ này sao mà đủ, anh trực tiếp nhìn Tiểu Bàn nói, Tiểu Bàn, chúng ta có quan hệ tốt thế, từ nhỏ cùng nhau lớn lên, nhiều người như vậy chỉ chúng ta quan hệ thân nhất. Cậu xem có đúng không, vừa nãy cậu không chạy, tôi biết ngay cậu khác với họ. Còn phải nói nữa à, quan hệ của chúng ta bền vững lắm. Nhưng tôi cũng hết tiền rồi, mấy hôm trước tôi gửi tiết kiệm định kỳ hết tiền rồi. 2 năm cũng không lấy ra được, giữ để cưới vợ đấy. Thảo nào tiểu tử này không chạy, tiểu tử này còn ác hơn, ăn không uống không của anh, sức ăn còn lớn như vậy mà một xu cũng không đưa. Nhưng Viên Không bên cạnh vội lấy ra mấy trăm triệu cho anh. Anh vội vàng nói, Viên Không, cậu đừng lấy ra, tôi không thiếu chút đó của cậu giữ lại làm lộ phí đi. Sau đó cả nhóm lại ở tứ hợp viện nửa tháng nữa, thì kiếm của Cốc đại ca mới gắn được 2 viên bảo thạch kia. Tiểu Cốc à, ta với ông Trương đã luyện cho 2 viên đá kia gắn vào trong pháp khí của cậu rồi. Bây giờ ta dạy cậu cách dùng pháp kiếm này, cậu chỉ cần dùng linh lực chém ra một nhát thì sẽ có kiếm cương nuốt chửng. Kiếm cương có uy lực của đá phong hống, những nơi nó chém qua thì cỏ không mọc, máu chảy thành sông. Phía trên tay cầm có một vật lồi ra, cậu chỉ cần để ngón cái lên trên vật lồi lên đó, ấn nhẹ một cái là có thể dùng uy lực của đá kim cương được. Sức mạnh ám hợp địa sát của đá kim quang này, lúc sử dụng trên thân kiếm sẽ có một luồng sáng vàng bắn ra, có tác dụng mở núi phá đá. Nghe thấy kỹ năng này phút chốc Cốc Hạo Nhiên vui không ngậm được miệng, vội vàng cảm ơn bắt ra một chặp. Sau đó đoàn báo thủ bọn họ lại ai về nhà nấy với mẹ mình. Nhưng sau khi trải qua lần này, anh và chú hổ tử đã họp lại bàn bạc một chút, làm sao để giấu tiền không bị lão già kia phát hiện. Bây giờ tiền để trên người anh và chú hổ tử đều không an toàn. Nhà thì ông ấy chắc chắn không thể đi cầm cố được, vì bây giờ đã chuyển sang tên anh rồi, không thì để ở nhà ông Trương cách vách để ông ấy giúp mình bảo quản. Chú hổ tử vừa nói ra anh đã cảm thấy không đáng tin. Ông Trương và lão Lý là bạn thân nối khố từ bé, chỉ cần lão Lý mở miệng là ông Trương chắc chắn sẽ đưa hết. Nghĩ tới nghĩ lui anh đột nhiên nhớ tới một người rồi nói, chú hổ tử, tôi thấy chúng ta để tiền ở hết chỗ Viên Không thì thế nào? Để Viên Không giữ hộ chúng ta, trong đám người này thì Viên Không thực sự sẽ không chơi đều chúng ta. Tôi thấy được, người xuất gia không nói dối, lục căn trong sạch, cũng sẽ không lấy tiền của chúng ta. Lão kia tuyệt đối không nghĩ ra. Cứ vậy họ ở Yên Bắc thêm một thời gian nữa, nhưng đột nhiên nhận được một cuộc gọi từ đảo Hong Kong. Người gọi điện tên là Kiều Văn, nói là được ông chủ Trần ở Hoa Đô giới thiệu nên hy vọng anh có thể đi Hong Kong một chuyến, để giúp anh ta giải quyết vấn đề. Lần trước giúp ông chủ Trần giải quyết chuyện kia, anh suýt nữa đã tèo ở chỗ đó. Có lẽ ông ấy cũng cảm thấy áy náy với anh nên bắt đầu giới thiệu việc làm ăn cho anh. Hơn nữa Kiều Văn lần này ra giá thưởng cũng không ít. Bây giờ anh nghèo lắm rồi, việc gì cũng phải nhận. Hôm sau đó anh cũng chú hổ tử và Tiểu Bàn bay đến Hong Kong. Chuyện lần này không hề dễ ăn, họ ở lại 3 ngày mới xử lý xong việc đó, nhưng lại xảy ra chút ngoài ý muốn. Đó là chân bị một tên hắc ma giáo Indonesia đánh dấu. Sau đó anh vội gọi điện cho Đường Thượng Ninh hỏi, chú Đường, chú biết hắc ma giáo không? Có chuyện gì vậy, nhóc chọc vào hắc ma giáo rồi à? Cháu xem phong thủy ở Hong Kong đã giết một người của hắc ma giáo. Hắn trước khi chết đã phun một ngụm khói vào cháu, trên chân cháu liền có một vết đánh dấu. Đây có phải là chơi ngải không? Đây là dấu ấn của hắc ma giáo. Người đó trước khi chết phun một ngụm khí đen vào cháu, đã biểu thị là hắn bị cháu giết. Sau này cho dù cháu đi bất cứ đâu, chỉ cần gặp người của hắc ma giáo, vừa nhìn có thể thấy được cháu đã giết người của họ, họ sẽ tìm mọi cách giết chết cháu. Thằng nhóc này cháu để ý vào, cả ngày gây chuyện khắp nơi. Chú Đường, dấu ấn này của cháu có xóa được không? Không xóa được, bị người của hắc ma giáo đánh dấu xong thì đó là chuyện cả đời. Người của hắc ma giáo thích đánh dấu kẻ thù của mình, nhưng người bị đánh dấu lên có thể sống được thì chả có mấy ai. Nên cháu sau này bớt đi đến chỗ kiểu Hong Kong và Bảo Đảo đi, tránh bị người hắc ma giáo ghim. Cháu còn tưởng là chơi ngải cháu rồi cơ, hóa ra chỉ là một dấu ấn. Nếu người của hắc ma giáo tìm cháu báo thù thì cứ tới đi. Luyện huyết cầu của cháu chỉ đợi họ lên nộp mạng thôi. Sau khi hiểu rõ về dấu ấn này anh cũng chả lo lắng gì, nên anh dẫn chú hổ tử và Tiểu Bàn về tứ hợp viện. Sau khi về Yến Bắc, anh lại khôi phục cuộc sống bình ổn hàng ngày, không có việc thì bắt đầu luyện huyền chân Ngộ Nguyên công sư phụ dạy anh. Ở nhà một thời gian đã qua hơn nửa tháng, anh đột nhiên nhận được cuộc gọi của Trì Lãng. Anh Ngô, Trì Văn sư huynh có chuyện rồi, Chuông Đông Hoàng bị cướp rồi. Trì Lãng, có chuyện gì vậy? Bây giờ bọn tôi ở hiệu thuốc Tiết Gia, Trì Văn sư huynh bị thương rất nặng, đang chữa trị ở hiệu thuốc Tiết Gia. Là Cát San dẫn bọn tôi tới, anh cũng mau tới xem đi. Nghe thấy vậy xem ra tình hình rất nghiêm trọng, anh lập tức trực tiếp gọi Tiểu Bà đi đến hiệu thuốc Tiết Gia.
Ban đầu lúc trưởng giáo phái Mao Sơn đưa Trung Đông Hoàng cho cậu ấy, Bát Gia đã nói cậu ấy tâm cơ không thuần, cố ý mượn danh Trung Đông Hoàng để dạy dỗ cậu ấy. Sớm muộn cũng sẽ gặp rắc rối, ai ngờ thật sự bị Bát Gia nói chuẩn luôn. Rắc rối này rốt cuộc đã tìm đến cửa rồi, đợi khi họ tới hiệu thuốc Tiết gia rồi, đám Cốc đại ca cũng tới rồi. Tình hình lão La thế nào rồi? Vẫn ổn. Tiểu Thất ca nói lão La sau khi bị trọng thương xong, Chỉ Lãng đã cho cậu ấy nuốt 2 viên đan dược hồi trước. Cộng thêm tác dụng của Tuyết Liên Hoa vạn năm kia cũng coi là giữ được mạng. Tiểu Thất ca đang chữa trị cho cậu ấy, rất nhanh sẽ có kết quả thôi. Chỉ Lãng, cậu luôn ở cùng cậu ấy, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Lúc này anh phát hiện Chỉ Lãng cũng bị thương nặng, cậu ấy mới từ từ nói, anh Ngô, tôi và anh Chỉ Văn mấy hôm trước cùng đi một chỗ tên Bách Sắc ở Quảng Tây. Ở đấy xuất hiện một thủy yêu gây họa một vùng, tôi và anh Chỉ Lãng liền cùng nghĩ cách bắt con thủy yêu đó, để xem có yêu nguyên để lấy không. Ai ngờ đạo hành con thủy yêu đó không hề cao, mới hơn 200 năm, còn chưa có kết tinh ra yêu nguyên. Nhưng lúc đối phó với nó, anh Chỉ Văn vẫn lấy Trung Đông Hoàng gia ép nó từ dưới nước lên. Con thủy yêu đó liền bị bọn tôi xử tử. Lúc đó khi bọn tôi bắt thủy yêu đó, vừa khéo có một người tu hành cũng ở đấy. Người đó tên Trương Hạo Thần, hắn nói hắn cũng luôn muốn bắt thủy yêu này nhưng mãi không thành công, nên rất bội phục thủ đoạn của bọn tôi, nói muốn kết bạn với bọn tôi, còn mời bọn tôi đến ăn cơm. Tôi và anh Chỉ Văn thấy người đó rất chân thành nên cũng không nghĩ nhiều. Trương Hạo Thần hẹn bọn tôi tới một sơn trang có chút xa xôi. Lúc đó tôi đã cảm thấy có chút mùi kỳ lạ rồi, nhưng muốn đi thì đã không kịp nữa rồi. Vừa tới đã bị 20-30 người bao vây lấy, còn đều là cao thủ rất lợi hại. Lúc đó tôi bèn đốt bùa truyền âm cho Cát San để anh ấy mau tới cứu viện. Nhưng đợi khi Cát San tới nơi, anh Chỉ Văn đã bị trọng thương rồi, ngực bị cắm 2 nhát kiếm, trong đó có 1 nhát còn đỡ thay tôi nữa. Trung Đông Hoàng cũng bị bọn họ cướp rồi, nhưng bọn tôi cũng giết 7-8 người bọn họ. Cát San thấy anh Chỉ Văn bị thương rất nặng nên không đuổi theo giết họ nữa, mà trực tiếp đưa bọn tôi tới Hồng Diệp Cốc. Bạn có biết hậu quả của việc trộm pháp khí của phái Mao Sơn không? Sau khi nghe điện thoại của Chỉ Lãng, anh và Tiểu Bàn lập tức chạy đến tiệm thuốc nhà họ Tiết. Lúc này lão La đã bị quấn như xác ướp, đang được Tiết Tiểu Thất cứu chữa. Chỉ Lãng kể chi tiết việc bị cướp mất Trung Đông Hoàng. Trung Đông Hoàng là một trong 10 pháp khí lớn của Hoa Hạ, khiến ai nhìn thấy cũng thèm thuồng. Hiện tại, một tên gọi là Trương Hạo Thần đã cướp mất Trung Đông Hoàng của lão La, còn suýt nữa hại chết anh ta. Mối thù này không thể bỏ qua. Chỉ Lãng, tên Trương Hạo Thần này là ai, hắn ở đâu? Chúng ta phải lấy lại Trung Đông Hoàng, không thể để mất pháp khí này được. Hay là để Chỉ Lãng thông báo cho phái Mao Sơn, để Hình Đường ra tay, chắc chắn có thể tìm lại Trung Đông Hoàng. Không được, tuyệt đối không thể thông báo cho Hình Đường. Trưởng môn đã nói rồi, làm mất bảo vật của phái Mao Sơn là trọng tội. Dù có tìm lại được, thì Chỉ Văn sư huynh cũng sẽ bị trục xuất khỏi môn phái. Chúng ta phải tự tìm lại pháp khí này thôi, không thể kinh động đến Hình Đường được. Không phải ông của anh là trưởng lão Hình Đường sao? Chắc chắn ông ấy sẽ giúp chúng ta. Hình Đường không phải của riêng ông tôi, có nhiều người đang theo dõi. Hơn nữa, ông tôi luôn làm việc công bằng, chưa bao giờ thiên vị ai. Dù tôi có làm mất Trung Đông Hoàng, thì ông ấy cũng sẽ xử lý tôi. Chỉ Lãng, anh có nhớ mặt hắn ta không? Nhớ chứ, dù hắn hóa thành tro tôi cũng nhận ra. Nhưng lúc đó không chụp được ảnh, vậy thì tên Trương Hạo Thần có thể không phải tên thật. Anh mô tả ngoại hình của hắn đi, tôi sẽ nhờ người vẽ lại, rồi gửi cho Vạn La Tông để tìm. Sau khi Chỉ Lãng mô tả, anh nhờ hiệu trưởng Kim liên hệ với một giáo sư mỹ thuật ở Lỗ Địa. Ngày hôm sau, giáo sư đó vẽ một bức chân dung dựa trên mô tả của Chỉ Lãng. Chỉ Lãng nhìn thấy liền kinh ngạc nói, người cướp Trung Đông Hoàng chính là kẻ này. Nghe vậy, anh lập tức chụp một tấm ảnh gửi cho Vạn La Tông. Giờ chỉ chờ tin từ Vạn La Tông thôi. Sau đó, đạo sĩ Lôi Thôi hôn mê một ngày rồi tỉnh lại. Vừa thấy anh, đạo sĩ Lôi Thôi gần như bật khóc nói, Ngô lão lục à, Ngô lão lục, tôi bị người ta bắt nạt rồi. Đừng lo, tôi nhất định sẽ trả thù cho anh, bắt từng tên một để anh đâm chúng. Không ngờ đi ngày gặp ma, lại bị ma quỷ hại. Thế mà tôi lại bị người khác chơi xỏ, còn làm mất cả Trung Đông Hoàng. Ngô lão lục, anh phải giúp tôi tìm lại nó, đó là bảo bối của tôi đấy. Nói xong, đạo sĩ Lôi Thôi lại ngất xỉu. Nói thật, nhìn thấy anh ấy bị thương như vậy, anh cảm thấy rất đau lòng. Anh có thể đánh anh ấy, nhưng người khác muốn đánh anh ấy thì phải hỏi ý anh trước. Những ngày sau đó, mỗi ngày Tiết Tiểu Thất nấu một nồi canh bổ cho lão La uống. Nói là canh bổ nhưng toàn là bò cạp, rết, rắn độc. Uống canh đó giống như uống chất thải, nhưng canh thuốc đó rất hiệu quả, kết hợp với Tuyết Liên ngàn năm. 3 ngày sau, đạo sĩ Lôi Thôi đã có thể đi lại. Nhưng vài ngày trôi qua vẫn không có tin từ Vạn La Tông. Anh liền gọi điện cho Kim quản gia để hỏi thăm. Cô thiếu gia, tôi đã huy động mọi mối quan hệ để tìm người này. Các chi nhánh của Vạn La Tông trên khắp Hoa Hạ đều đã ra tay, nhưng không ai biết đến người tên Trương Hạo Thần này, chưa ai từng thấy hắn. Sao có thể thế được? Vậy anh có nghe nói về việc ai đó muốn bán Trung Đông Hoàng không? Cũng không có, nếu họ định bán Trung Đông Hoàng, Vạn La Tông chúng tôi chắc chắn sẽ biết. Anh suy nghĩ một lát, đầu óc chạy nhanh, chợt nghĩ đến, đạo sĩ Lôi Thôi và Chỉ Lãng gặp chuyện này ở thành phố Bách Sắc, tỉnh Quảng Tây. Mà Bách Sắc lại giáp với An Nam,
Có thể nào những kẻ cướp đạo sĩ Lôi Thôi không phải người Hoa Hạ, mà là người An Nam không? Nghĩ đến đây, anh liền nói ý tưởng của mình cho Kim quản gia. Ngô thiếu gia phân tích rất đúng, Bách Sắc thực sự giáp với An Nam. Tôi chỉ lo tìm kiếm trong giới tu hành ở Hoa Hạ, không ngờ rằng phía An Nam cũng có thể có tu hành giả. Hay thế này đi, anh cho tôi thêm 2 ngày nữa, chúng tôi cũng có chi nhánh Vạn La Tông ở An Nam. Tôi sẽ giúp anh tìm kỹ hơn, biết đâu sẽ có manh mối. Nói xong, anh liền cúp máy, giờ chỉ có thể chờ tin thôi. 1 tuần sau, đạo sĩ Lôi Thôi đã hồi phục nhiều. Kim đại quản gia gọi lại cho anh nói, Ngô thiếu gia, cuối cùng chuyện anh nhờ tôi điều tra đã có manh mối rồi. Đúng như anh dự đoán, người cướp chuông Đông Hoàng của đạo sĩ La không phải là người Hoa Hạ. Hắn không phải là Trương Hạo Thần, mà là Nguyễn Quang Hải. Người này không phải dạng vừa, là thủ lĩnh của một tổ chức tà ác rất lớn ở An Nam, tương đương với vị trí trưởng lão trong các môn phái Hoa Hạ. Tổ chức này tên là Ia Sa giáo, rất mạnh ở An Nam và rất khó đối phó. Ia Sa giáo này có bao nhiêu người? Giáo chủ tên là gì? Tu vi như thế nào? Ia Sa giáo đã phát triển mạnh mẽ trong 20 năm qua. Có khoảng 30.000 người rải rác khắp An Nam. Giáo chủ của bọn họ là Hàn Kim Long, công lực rất cao, là cao thủ nổi danh ở An Nam. Ngay cả ở trong Hoa Hạ, công lực của hắn cũng vượt xa cấp trưởng lão của các môn phái lớn như Mao Sơn. Ngoài Hàn Kim Long, còn có một phó giáo chủ và 6 đại hộ pháp. Mà Nguyễn Quang Hải, kẻ cướp chuông Đông Hoàng của đạo sĩ La, chính là một trong 6 đại hộ pháp. Tôi nghĩ rằng Nguyễn Quang Hải cướp chuông Đông Hoàng, chắc chắn là để dâng lên cho giáo chủ Hàn Kim Long. Chuyện này rất khó xử, nếu chuông Đông Hoàng rơi vào tay hắn, muốn lấy lại thật sự rất khó. Kim đại quản gia, người tên Hàn Kim Long này, công lực có mạnh hơn Vương Áo Thiên của Vạn La Tông không? Chắc là tương đương, nghe nói người này rất mạnh, nhưng tôi chưa từng gặp. Cô thiếu gia, có điều này tôi không biết có nên nói không? Kim đại quản gia, chúng ta là bạn lâu năm, không có gì phải ngại cả, ông cứ nói thẳng đi. Vậy thì tôi nói thật lòng nhé, Hàn Kim Long thực sự không phải là người mà các anh có thể đối phó được đâu. Mà việc mất chuông Đông Hoàng của đạo trưởng La cũng không phải chuyện nhỏ. Đây từng là pháp khí của trưởng môn phái Mao Sơn, Cát Vũ. Nếu các bạn trẻ định qua An Nam tìm Ia Sa giáo gây sự, thì chẳng khác nào lấy trứng trọi đá. Tôi nghĩ các anh nên thông báo cho hình đường của Mao Sơn, để những cao thủ hàng đầu của hình đường ra mặt, may ra mới lấy lại được chuông Đông Hoàng. Chỉ dựa vào các anh, tôi thấy là không thể nào. Kim đại quản gia, tôi biết ông có ý tốt, nhưng chuyện này không chỉ vì họ cướp chuông Đông Hoàng, họ còn suýt giết chết anh em của tôi, làm hại anh em tôi như làm hại chính tôi. Tôi nhất định phải xử lý Nguyễn Quang Hải, nếu không bọn An Nam sẽ tưởng chúng ta dễ bắt nạt. Nếu Ngô thiếu gia đã quyết như vậy, nếu cần giúp đỡ cứ liên hệ tôi. Sau đó, anh và Kim quản gia nói thêm vài câu rồi cúp máy. Nhưng anh đang bật loa ngoài, mọi người nghe thấy vậy cũng đều im lặng. Bỗng Ca San lạnh lùng nói, Nguyễn Quang Hải phải chết, chuông Đông Hoàng cũng phải lấy lại. Tiểu Kiếp, lần này không dễ dàng đâu, hay chúng ta góp tiền thuê vài cao thủ giúp đỡ đi. Nếu Vương Áo Thiên của Vạn La Tông ra tay, tôi nghĩ tỷ lệ thắng sẽ cao hơn. Sợ là Vương Áo Thiên sẽ không đến, lần trước tranh Tuyết Liên ngàn năm, chúng ta đã làm mất mặt anh ta trước bao người. Vương Áo Thiên không thiếu tiền, hắn ta sẽ không vì chút tiền mà giúp chúng ta đâu. Nếu không mời được Vương Áo Thiên, thì chúng ta còn nhiều bạn bè giỏi mà. Như Việt Cường của Hoa Đô ở Quảng Bắc, Bạch Triển trong Cửu Dương Hoa ở Lỗ Đìa. Hoặc tìm Hắc Ca đến giúp cũng được. Không được, những đại ca này chỉ là quen biết sơ sơ, không tiện làm phiền nhiều. Lúc này Ca San, người luôn im lặng bỗng nhìn anh rồi nói, tôi sẽ tìm một người đến giúp, chắc anh ta sẽ ra mặt giúp chúng ta. Ca San, anh sẽ tìm ai đến giúp vậy? Kiếm thần Lê Trạch Kiếm trong Vũ Hàm Tiểu Lượng. Bạn biết nguy hiểm ẩn giấu trong rừng nhiệt đới đáng sợ thế nào chưa? Điều đáng sợ không phải là sinh vật lạ trong rừng, mà là những thế lực tà giáo hiểm ác. Sau khi chuông Đông Hoàng của đạo sĩ Luộm Thuộm bị cướp 1 tháng, cuối cùng nhờ Vạn La Tông nghe ngóng mà họ đã biết, chính là bị một hộ pháp tên Nguyễn Quang Hải của thế lực tà ác bên An Nam. Nhưng từ bên Kim đại quản gia bên kia biết được, người tu hành của Dạ Sát giáo cũng không ít. Đặc biệt là tu vi của giáo chủ Hàn Kim Long còn mạnh hơn trưởng lão đại tông môn. Để an toàn, Cát San bèn nói muốn đi mời kiếm thần Lê Trạch Kiếm của Tiểu Lượng Kiếm Vũ Hàm tới giúp. Cát San, người này có mạnh không? Rất đỉnh, pháp kiếm của anh ấy là một cây phi kiếm, có thể lấy đầu người ở cách hơn 100 mét dễ như trở bàn tay. Chỉ là Lê đại ca cũng đã rút khỏi giang hồ từ lâu, hiện ở Quảng Đông ẩn cư cùng vợ và con. Nếu không phải lần này chuyện lớn, tôi thật sự ngại mời anh ấy ra mặt. Nếu cậu thấy ngại, thì mấy người chúng ta đi xem tình hình trước. Chúng ta vẫn nên đi Quảng Tây Bách Sắc tập hợp trước đi. Đến lúc đó mọi người ở Bách Sắc nghĩ xem nên vượt biên đi An Nam như nào. Tôi đi thăm Lê đại ca xem có thể mời anh ấy không. Tôi cũng không chắc Lê đại ca có phải là đối thủ của Hàn Kim Long không. Nói xong chuyện, Cát San liền rời đi. Đoàn báo thủ bọn họ vội vàng đặt vé máy bay đi tới Quảng Tây, sau đó đi một mạch tới Bách Sắc. Lúc này đã là 2 ngày sau rồi, cơ thể của đạo sĩ Luộm Thuộm đã hoàn toàn hồi phục, tu vi cũng hồi phục khá rồi. Đợi sau khi họ tới Bách Sắc xong, Kim đại quản gia lại gọi anh lần nữa nói một chút chuyện của Dạ Sát giáo này. Ổ của Hàn Kim Long ở trong một khu rừng nguyên sinh gần thành phố Mường Lay tỉnh Điện Biên, An Nam. Hầu hết các tín đồ đều rải rác khắp nơi ở An Nam. Chiếm cứ cạnh Hàn Kim Long cũng có ít nhất 2.000 người.
phần lớn đều là cao thủ, các đệ tử phổ thông của Dạ Sát giáo ít nhất có hơn nửa đều là người bình thường. Nhưng bên cạnh Hàn Kim Long tất nhiên đều là người tu hành. Nguyễn Quang Hải lúc này cũng ở thành phố Mường Lay, người của Vạn La Tông ở đó từng gặp hắn qua lại. Nhưng cụ thể ở chính xác chỗ nào thì chưa điều tra rõ. Nghe thấy vậy họ bèn tìm một chỗ ở trước. Sau đó một ngày sau Cát San đột nhiên dẫn một ông chú xuất hiện. Vừa gặp Cát San đã nói: "Các anh em, vị này chính là đại ca tốt của tôi, kiếm thần Lê Trạch Kiếm. Hoa Hạ đúng là nhiều nhân tài, không ngờ nhanh vậy đã có một đám cao thủ thế hệ sau trẻ trung ra đời. Không muốn già cũng không được rồi. Lê đại ca, nghe danh kiếm thần của anh đã lâu rồi. Đó đúng là nổi danh như cồn ạ. Đời này không nghĩ có thể gặp được nhân vật lớn như anh đây. Bây giờ được gặp đúng là phúc ba đời. Có thể cùng Lê đại ca cùng xông pha giang hồ, cũng đủ để tôi chém gió cả đời này rồi." Cậu nhóc đúng là biết ăn nói, nịnh nọt cũng rất đến nơi đến chốn. Ta đã không lộ mặt trên giang hồ rất lâu rồi, nếu không phải tiểu tử Cát San gọi tới, ta nghĩ cả đời cũng không có cơ hội ra tay nữa. Cát San đã nói chuyện Dạ Sát giáo của An Nam lúc đi đường rồi. Tôi cũng lần đầu nghe thấy, không biết là chuyện gì. Đến lúc đó cùng các cậu đi xem là biết rồi. Có vị đại lão này tới giúp đỡ bọn họ, trong lòng anh phút chốc yên tâm hẳn. Dù sao là người nổi tiếng giang hồ đời trước, lại có danh kiếm thần treo ở đây, chắc chắn không thể kém được. Anh ngược lại rất mong chờ kiếm thần ra tay, dù sao ở Hoa Hạ người được gọi là kiếm thần không hề tầm thường. Sau đó họ tìm một kẻ buôn lậu ở Bách Sắc và vượt qua bên An Nam. Nhưng thực vật của khu nhiệt đới này thật sự rất rậm rạp. Họ đi trong rừng một ngày một đêm mới tới nơi có người. Mà Vạn La Tông cũng gọi trước người tới đón họ. Người đón họ tên Lão Hoàng. Tất cả hành động của Vạn La Tông ở An Nam đều do anh ấy phụ trách. Sau đó Lão Hoàng sắp xếp cho đám bọn họ ở một trấn nhỏ của Mường Lay. Rồi 2 ngày này họ cứ án binh bất động, để Lão Hoàng nghe ngóng chút tin trước. Rất nhanh Lão Hoàng đã mang về một tấm bản đồ của Dạ Sát giáo. Ổ của Dạ Sát giáo ở trong một khu rừng già núi sâu cách Mường Lay không xa. Trong khu rừng già này khắp nơi đều bị Dạ Sát giáo canh gác giám sát mọi lúc. Tấm bản đồ này đã đánh dấu các vị trí canh gác. Chỉ có đi qua những chỗ gác này mới có thể vào được giải trung tâm ổ của Dạ Sát giáo. Nhưng nhìn bản đồ này, đạo sĩ Luộm Thuộm chân thành hỏi: "Anh Hoàng, tôi hỏi một chuyện nhé. Dạ Sát giáo một thế lực tà ác lớn như vậy, họ làm thế nào kiếm được tiền vậy?" "Là lão đệ, giống như các thế lực tà ác Đông Nam Á như này, cách kiếm tiền đều rất đơn giản và thô bạo. Chẳng qua là đổi da thịt. Bọn họ âm thầm ở các thành phố An Nam xây dựng cơ sở đen. Cái tên Hàn Kim Long này còn là tên háo sắc. Hắn thường sẽ để tín đồ ra ngoài lừa vài cô bé trẻ trung xinh đẹp tới chỗ hắn. Qua một thời gian lại thả các cô bé đó ra, mang tới các hộp đêm ngầm ở các thành phố. Tôi làm nghề da thịt kiếm tiền cho hắn." Nghe thấy Lão Hoàng nói vậy, đạo sĩ Luộm Thuộm ra vẻ suy ngẫm. Tôi biết tên này có ý định gì nên vội vàng nói: "Lão La, lần này chúng ta tới là giúp cậu cướp lại Chuông Đông Hoàng. Việc cần là giữ mạng, đừng có nhớ nhung mấy cái kết sắt nữa. Đây gọi là Dạ Sát giáo làm điều bất chính ắt sẽ chết. Trước kia chúng không chọc vào tôi thì thôi, nhưng bây giờ nếu đã đắc tội chúng ta hoặc không động thủ, hoặc cho chúng một trận nhử tử. Không chỉ là xử luôn Hàn Kim Long kia, còn phải moi hết của cải hắn tích lũy nhiều năm." Mọi người chia 55 hết. Lê Trạch Kiếm nhìn đạo sĩ Luộm Thuộm một cái, đột nhiên nói: "Muốn kiếm tiền cũng không phải không thể, nhưng nhất định phải đảm bảo trong tình huống an toàn mới được. Ít nhất phải giải quyết Hàn Kim Long trước. Nếu thật sự không phải đối thủ của hắn, chúng ta lấy được Chuông Đông Hoàng rồi sẽ không ở lại nữa. Phải nhanh chóng rút khỏi nơi đó. Lê đại ca, hồi trước lúc anh lăn lộn giang hồ chắc cũng kiếm rất nhiều tiền nhỉ?" "Đúng là kiếm không ít, ở Tam Giác Vàng và Hắc Thủy Thánh Linh giáo đều kiếm được không ít. Trưởng giáo chân nhân các cậu cầm đầu, hay lắm, giờ tôi mới biết, hóa ra trưởng giáo phái Mao Sơn trước khi làm trưởng giáo lại cũng là báo thù. Lê đại ca, lần này bảo đảm để anh kiếm đủ, đánh đến sướng luôn. Để bọn tôi được diện kiến kiếm thần trong truyền thuyết mạnh như nào." Mấy ngày sau, họ vẫn trốn ở trấn nhỏ. Hôm đó Lão Hoàng mang về một tin tức quan trọng, chính là có tung tích của Nguyễn Quang Hải. Vừa nghe thấy Nguyễn Quang Hải, đạo sĩ Luộm Thuộm liền có chút không bình tĩnh nổi. Mòi đi xử lý hắn, để báo thù món nợ cướp Chuông Đông Hoàng và bị thương nặng lúc trước. "Mọi người đừng có manh động, vì mục đích lần này chúng ta tới là cướp lại Chuông Đông Hoàng. Bây giờ cơ bản không xác định được Chuông Đông Hoàng rốt cuộc có trên người hắn không. Nếu không thì một khi đã động tay với Nguyễn Quang Hải, đó chính là đánh rắn động cỏ, sau đó tìm Chuông Đông Hoàng sẽ càng khó." Vừa dứt lời, mọi người đều im lặng, nhưng Lê Trạch Kiếm lại phát biểu cách nhìn khác. Thực ra muốn động vào người đó cũng không phải không thể, chỉ cần không để chúng biết là ai động thủ là được. Muốn xử hết đám Nguyễn Quang Hải kia, hơn nữa còn không được lộ thân phận chúng ta. "Lão Hoàng, Dạ Sát giáo ở An Nam này còn kẻ thù khác không?" "Chắc chắn là có rồi. Trước kia Hắc Thủy Thánh Linh giáo khống chế cả thế lực hắc ám ở Đông Nam Á. Nhưng từ sau khi Hàn Kim Long thành lập Dạ Sát giáo, thế lực của Hắc Thủy Thánh Linh giáo hầu hết đều rút sang An Nam. Chủ yếu là thế lực của Hàn Kim Long quá lớn, thực lực quá mạnh, mà Hắc Thủy Thánh Linh giáo mấy lần bị bên Hoa Hạ làm trọng thương, đã không còn thừa sức lực để đấu lại với Hàn Kim Long nữa. Nhưng người của Hắc Thủy Thánh Linh cũng sẽ thường gây chuyện với Dạ Sát giáo. Họ chưa bao giờ đối xử tốt với nhau, trừ mâu thuẫn của Hắc Thủy Thánh Linh giáo và Dạ Sát giáo ra, còn có thế lực chính phủ của An Nam.
Họ luôn truy sát Hàn Kim Long. Chính phủ An Nam tương tự như người của đội đặc nhiệm, cũng chuyên đi bắt người tu hành ở nội địa An Nam. Nhưng họ có một cái tên là nhện đen. Hắc Thủy Thánh Linh giáo rút khỏi An Nam có một phần nguyên nhân là vì chính phủ An Nam ép mạnh. Cái gọi là kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Chúng ta có lẽ phải lợi dụng thế lực hai bên này cho tốt để xử dạ sát giáo này. Lão La, ý cậu là chúng ta giả danh người Hắc Thủy Thánh Linh giáo hoặc nhện đen chính phủ Việt để đi xử Nguyễn Quang Hải, gắp lửa bỏ tay người Á. Không hổ là Ngô lão lục, đúng là cục cớt trong bụng ta. Anh Hoàng, chuyện tiếp theo đành giao cho anh vậy. Anh nghĩ cách lấy ít quần áo của người Hắc Thủy Thánh Linh giáo mặc, đồ của nhện đen mặc cũng được, rồi lấy về đây đưa cho bọn tôi. Nói xong lão Hoàng lại đi ra ngoài tìm lấy quần áo về. Rất nhanh đến lúc chiều, lão Hoàng đã mang về 10 bộ quần áo của nhện đen. Nhưng trong 10 bộ nhện đen chỉ có một bộ là thật, còn lại đều là hàng nhái. Ngoài ra lão Hoàng còn mang cho họ một tin tức mới. Đó là Nguyễn Quang Hải đã dừng chân trong một trang viên nhỏ rất hẻo lánh ở Mường Lay. Ngoài ý muốn là còn có một đám đông người nước ngoài tới trang viên đó. Và vài tên ninja đến từ Nhật Bản. Cũng không biết Nguyễn Quang Hải tập trung một đám người nước ngoài ở trong trang viên đó làm cái trò quỷ gì. Hóa ra nước ngoài mới là cấm địa của nhiều ác ma. Sau khi lão Hoàng giúp họ tìm được quần áo của nhện đen chính phủ Việt, đám báo thủ này trực tiếp mặc vào rồi đợi trời tối là xuất phát. Theo manh mối của lão Hoàng, buổi chiều Nguyễn Quang Hải xuất hiện ở trong trang viên này. Hơn nữa bên trong cũng có nhiều người nước ngoài, nhưng cụ thể là làm gì thì không biết. Sau đó anh, đạo sĩ Luộm Thuộm và Cát San đi thăm dò trước. Đám viên không đi theo đằng sau, họ cũng dùng hết bùa ẩn thân. Khi đến gần cửa trang viên thì thấy có hai người tu hành cầm súng gỗ đang đi tuần. Tất nhiên chúng chắc chắn không thấy họ. Họ không chỉ dùng bùa ẩn thân mà còn ẩn đi khí tức trên người. Khi đạo sĩ Luộm Thuộm đang định đi thẳng vào trong trang viên, anh túm cậu ta lại một phát. Làm gì đấy Ngô lão lục, tiểu tử cậu chắc sợ không dám vào chứ gì. Cái ông nội cậu ấy, còn việc gì tôi không dám làm à. Ông đây còn đi qua quỷ môn quan rồi, đâu như ai kia chưa được đi đâu. Đừng vội vào trong, nếu chúng ta định xử đám người này thì không thể để ai chạy mất. Cậu với tôi cùng bày trận phong tỏa ở bốn phía trang viên này. Đến lúc động thủ thì cố gắng không tha cho con cá nào lọt lưới. Thật không hổ là Ngô lão lục, ra tay ngày càng ác đấy nhưng mà tôi thích. Nói xong anh đưa 2 lá cờ ngũ hành cho đạo sĩ Luộm Thuộm, để cậu ấy bày theo cách của anh. Bày trận khoảng hơn 10 phút sau, anh và đạo sĩ Luộm Thuộm đã cắm cờ ở vị trí bí mật. Trận pháp này tạm thời chưa khởi động, đến lúc đó khi đã động thủ anh mới khởi động nó. Nếu lúc này khởi động nó, sẽ làm đối phương cảnh giác và dùng trận pháp này còn một mục đích nữa. Chính là khi họ đánh không lại, cũng có thể an toàn rút lui. Không có anh mở trận pháp này, chúng cũng không đuổi được. Đúng là thông minh hết chỗ nói. Sau đó anh và đạo sĩ Luộm Thuộm trực tiếp vào cửa. Vừa vào trong trang viên, đã nhìn thấy bên trong có rất nhiều người tu hành tay cầm súng gỗ. Anh nhìn thấy dựng cả lông, dù sao đạn không có mắt, rơi trên người mình cũng có thể thủng lỗ chỗ. Lát nữa ra tay nhất định phải xử đám cầm súng gỗ trước. Nhưng hai người họ không vội ra tay, trước tiên là tìm ra chỗ của Nguyễn Quang Hải. Nhưng khi họ đến gần dãy phòng kia, lại nghe thấy tiếng kêu liên tục không ngừng. Sau đó họ nhìn vào một phòng liền phát hiện một người đàn ông bị đánh thê thảm. Và người đánh ở bên cạnh lại là một tên Tây mặc rất lịch lãm. Người đàn ông càng đau khổ thì tên Tây kia càng vui. Nhìn thấy cảnh này, thật sự không hiểu nổi tên Tây này tại sao phải giày vò người đàn ông này. Anh và đạo sĩ Luộm Thuộm cũng không la cà, rất nhanh lại tới một phòng khác mà cảnh tượng phòng này còn thảm hơn. Bên trong cũng treo rất nhiều dụng cụ tra tấn, 10 cái móng tay của một cô gái bị rút bật hết ra. Hai người họ vốn không nỡ nhìn, định trực tiếp rời đi. Bakayaru, đồ ngu, nhưng lúc này lại nghe thấy tên lùn đánh người kia mắng một câu Bakayaru. Nghe thấy vậy hai người họ không mà cùng dừng lại, gần như đồng thời đi về phía tên Nhật kia. Đây là một loại thù hận mọc rễ trong mạch máu, không ngờ ở cái chỗ quỷ quái này còn gặp được tên Nhật. Người khác có thể bỏ qua nhưng tên Nhật này thật sự không thể nhịn được. Nghe thấy mấy từ kia không tự chủ được có ý muốn giết hắn. Anh và đạo sĩ Luộm Thuộm trực tiếp một nhát kiếm cắm vào eo tên Nhật kia. Tên Nhật đó lập tức kêu một tiếng rồi ngã xuống đất. Không đợi hắn nói gì, anh và đạo sĩ Luộm Thuộm lại đâm lên người hắn vài nhát. Mỗi nhát đều tránh điểm yếu. Sau khi đâm hơn chục nhát, tên Nhật kia mới run rẩy chút hơi thở cuối cùng. Họ làm ra động tĩnh này cũng không sợ ai nghe thấy, vì tất cả các phòng đều là tiếng kêu kiểu này. Đúng là địa ngục nhân gian. Tên Nhật này không phải thích giày vò người khác à? Vậy họ cũng không thể để hắn chết nhanh như thế được. Sau khi họ vừa xử xong, tên Nhật này đột nhiên sau lưng vang lên tiếng của Cát San. Mau đi đi, đừng la cà ở chỗ này. Cát San, những người này rốt cuộc đang làm cho gì vậy? Vừa nãy tôi bắt được một tên, chính là người của Dạ Sát giáo. Người đó nói với tôi chúng đang làm ăn, hợp tác với vài người ngoại quốc có tiền. Những người có tiền kia đều rất biến thái. Ở nước mình không dám giết người vì phạm pháp, nên chạy đến đây trải nghiệm cảm giác sướng khi giết người. Ở đây giết một người chỉ cần trả 300 triệu. Đám người này đều là người của mà Dạ Sát giáo lừa hoặc cướp tới từ các nơi Đông Nam Á. Nam nữ già trẻ đều có. Đám người này chỉ cần đưa tới đây, bắt buộc phải giết. Mà những người có tiền từ khắp nơi trên thế giới tới đây có thể dùng bất kỳ cách nào để giết họ. Cho dù là họ không chết, người Dạ Sát giáo cũng sẽ giết họ. Người của Dạ Sát giáo cũng quá xúc vật đi. Nói như vậy, đám người này đều rất đáng chết.
bọn chúng sống chết không liên quan mình. Đừng quên chúng ta là tới giết Nguyễn Quang Hải, bây giờ còn chưa tìm thấy hắn ở đâu. Cũng đúng, giết chúng nói không chừng lại chọc vào phiền. Chọc cái dám ý, đây là Việt Nam, liên quan éo gì chúng ta, cho dù là đám ngoại quốc kia gây chuyện, cũng là gây chuyện ở Việt Nam. Đến lúc đó chúng ta đã chạy mất dạng lâu rồi, tôi cũng thấy đám người này đáng chết, nhưng bây giờ không phải lúc, chúng ta tìm thấy Nguyễn Quang Hải rồi tính. Sau khi họ đi khỏi hành lang, Cát San trực tiếp lại bắt được một tên. Sau đó bla bla nói một đống. Anh không ngờ Cát San lại biết tiếng Việt, tên đó rất sợ hãi Cát San, dường như chỉ nói được vài câu, Cát San liền tiễn hắn đi gặp thượng đến luôn. Nghe ngóng được rồi, Nguyễn Quang Hải ở trong một tòa nhà sâu nhất Trang Viên. Cách đây không xa, thế thì tốt, đợi khi chúng ta xác định được vị trí của Nguyễn Quang Hải là có thể thu lướt bắt cá rồi. Sẽ tung lưới tóm gọn chúng. Ngô lão Lục, sau khi cậu cho đội Cốc đại ca vào, thì mau khởi động pháp trận. Sau khi họ thương lượng xong bèn đi về phía tòa nhà của Nguyễn Quang Hải. Khi tới gần tòa nhà đó, đạo sĩ Luộm Thuộm đột nhiên nói nhỏ với anh. Ngô lão Lục, cậu nói tên Nguyễn Quang Hải này làm ăn ở trong trang viên này. Có nhiều Tây tới đây hỏi thăm như vậy, một người 300 triệu, hắn chắc chắn không chỉ ở đây cấu kết một lần. Chắc chắn tích được không ít tiền, mà số tiền này đều là tiền tài bẩn, chúng nhất định sẽ không để trong ngân hàng. Tôi có thể chắc chắn 8 phần, ở đây đảm bảo có kết sắt. Là lão Lục, cậu tỉnh táo lại đi, phải hiểu là chúng ta tới đây để làm gì, đừng cứ nhớ mãi cái kết sắt nữa. Nhưng cái tên đạo sĩ Luộm Thuộm kia như không thèm nghe. Đi vượt lên trước anh cũng phục cái tên này luôn. Sau đó ba người họ vào một căn nhà 3 tầng, lúc này nhìn thấy một tên dưới mắt có hình xăm, bên cạnh đều là đám lâu la cầm súng gỗ, trông có vẻ đây là nhân vật quan trọng đấy. Rồi đối diện chính là một tên Tây. Lúc này đạo sĩ Luộm Thuộm vội nói với anh, ô lão Lục, nhìn thấy tên có hình xăm mặt trăng khuyết chưa? Chính là tên bất dạy này lúc trước bắt tôi với Chỉ Lãng, cướp đi chuông đông hoàng của tôi đó. Hắn chắc chắn không ngờ ông đây nhanh thế đã tìm lại đây. Mà anh nhìn kỹ tên Nguyễn Quang Hải kia phát hiện tu vi của người này có lẽ không thấp. Nếu không cũng không thể cướp đi chuông đông hoàng từ tay đạo sĩ Luộm Thuộm và Chỉ Lãng. Thêm nữa là tên Tây đối diện với Nguyễn Quang Hải kia cũng cho anh một cảm giác đáng sợ. Cảm giác có lẽ cũng là một người tu hành rất lợi hại. Bây giờ ba bọn họ đi vào vẫn quá mạo hiểm, bắt buộc phải gọi đám Lê Trạch Kiếm tới mới là thượng sách. Vì để an toàn, anh nhỏ giọng nói, rút khỏi đây trước đã, phát tín hiệu cho người bên ngoài. Không lâu sau, ba người họ bèn rời khỏi tòa nhà này, rút ra xa khỏi 100 mét rồi dừng lại ở một góc bí mật. Anh lấy điện thoại ra gửi một tin nhắn cho Cốc đại ca, bảo anh ấy mau dẫn người vào trong trang viên này. Họ đợi khoảng cỡ 7-8 phút sau, rất nhanh đã nhận được tin nhắn của Cốc đại ca nói đã vào rồi. Thấy thế anh lập tức chắp tay đọc thần chú. Sau đó pháp trận anh và đạo sĩ Luộm Thuộm đã bày ra ngay tức khắc phát huy tác dụng. Từng tấm chắn vô hình mọc lên ôm lấy toàn bộ trang viên. Nhưng vào lúc này hình như có âm thanh nổ ra, chẳng lẽ chúng đã phát hiện ra họ rồi? Bạn biết một cây phi kiếm đáng bao tiền không? Mà cả thế giới chỉ có 2 cây phi kiếm. Sau khi họ phát hiện Nguyễn Quang Hải và một tên Tây ở tòa nhà này, anh lập tức để Cốc đại ca dẫn kiếm thần bọn họ vào. Anh cũng khởi động pháp trận đã bố trí. Pháp trận vừa khởi động chưa lâu thì từ cửa trang viên đã chuyển tới một loạt tiếng hét đòi giết. Có cả tiếng vang bằng bằng của đạn. Không cần nói, đây chắc chắn là đã đánh rồi. Rất nhanh Nguyễn Quang Hải bèn dẫn mấy người trong phòng, và cả tên Tây kia vội vàng từ trong phòng ra ngoài. Cát San, cậu giải quyết mấy tên trước, chúng ta chặn đường đi của chúng. Một tiếng hô vang, Cát San đã lao về hướng mấy tên bên Nguyễn Quang Hải. Sau chốc lát, mấy vệt sáng máu bắn ra, đến cả tiếng hét cũng không có. Mấy tên cầm súng theo sau Nguyễn Quang Hải lúc đó đã ngã trong vũng máu. Sau khi xử xong mấy tên này, Cát San lập tức độn vào hư không. Nguyễn Quang Hải quay đầu, đến bóng dáng của Cát San cũng không thấy. Hắn hoảng loạn hét lên, ai đó, mau cút ra đây, bọn ta là người của Dạ Sát giáo, có biết hậu quả khi đắc tội bọn ta như nào không? Nhưng Cát San còn chả thèm để ý đến hắn. Qua một lúc, một chỗ cạnh hắn ở bên kia lại có một cái đầu bay ra xa mấy mét. Anh nhìn thấy trên mặt hắn hiện ra vẻ mặt vô cùng kinh hãi. Nếu người Cát San đánh lén là hắn, thì hắn cũng chưa chắc đã thoát được. Điều này khiến Nguyễn Quang Hải và người bên cạnh hắn có áp lực tâm lý to lớn. Nhưng anh lại nhìn tên Tây mặc bộ vest đuôi tôm kia một cái. Có vệt máu tươi rơi trên mặt hắn không chỉ không sợ, vẻ mặt còn lộ ra một tia hưng phấn, thậm chí còn liếm vết máu trên khóe miệng một cái, bày ra một bộ dáng vô cùng tận hưởng. Cảnh này khiến anh dựng cả lông lên, tên Tây kia rốt cuộc là người gì vậy? Nhưng không đợi anh nghĩ xong, đám lâu la trốn khắp nơi trong trang viên đều đã tới viện trợ. Nhiệm vụ của họ bây giờ là chặn lại Nguyễn Quang Hải và đám người cạnh hắn, để tranh thủ chút thời gian cho đám Cốc đại ca giải quyết đám địch còn lại trong trang viên. Sau đó lại giúp họ xử lý Nguyễn Quang Hải và tên Tây mặc vest đuôi tôm kia là được. Anh và đạo sĩ Luộm Thuộm trốn trong chỗ tối luôn án binh bất động. Nhưng mấy tên lâu la kia sao phát hiện được sát thủ đỉnh cao như Cát San? Không quá 5 phút sau chúng đã bị giải quyết. Nguyễn Quang Hải lúc này rất căng thẳng. Rất nhanh Cát San đã đến đằng sau Nguyễn Quang Hải, pháp kiếm đâm thẳng về phía trái tim hắn. Lúc này tên Tây mặc vest đuôi tôm kia đột nhiên ra tay. Hắn vừa ra tay đã khiến anh và đạo sĩ Luộm Thuộm giật mình, vì họ chưa từng gặp ai có tốc độ nhanh như vậy. Hắn dường như trong chớp mắt đã tới sau lưng Nguyễn Quang Hải, hơn nữa còn dùng tay không nắm lại kiếm của Cát San.
Sau đó bên tay kia đột nhiên hiện ra một luồng khí đen lao về phía tim Cát San. Cát San có một chút hoảng loạn, nhưng rất nhanh đã rút một cây dao trên người ra, đâm mạnh về phía tim tên Tây mặc vest đuôi tôm kia. Tên đó cũng không hề né tránh, mặc kệ con dao của Cát San đâm vào vị trí trái tim. Đồng thời tay của hắn cũng đập lên vai của Cát San, đây gần như là một cách đánh ăn miếng trả miếng. Phút chốc Cát San cũng chỉ có thể chịu một cú của hắn rồi lùi lại vài bước. Sau đó Cát San trực tiếp độn vào hư không, nhưng ngực tên Tây kia chịu một cây dao lại như không có chuyện gì xảy ra. Sau khi đợi Cát San độn vào hư không, hắn mới vươn tay chậm chậm rút cây dao cắm vào ngực mình ra. Anh nhìn thấy trên cây dao kia không hề dính bất kỳ vết máu nào. Cảnh này trực tiếp khiến anh ngây người, đây là cái loại gì mà dao đâm vào tim cũng không chớt vậy. Hơn nữa một chút cảm giác đau đớn cũng không có. Tên Tây này chẳng lẽ là cơ thể bất tử? Sau khi hóa giải vụ đánh lén của Cát San, tên Tây kia ra hiệu cho Nguyễn Quang Hải dẫn người đi trước. Hắn sẽ đối phó Cát San. Nguyễn Quang Hải cũng không do dự dẫn mấy tên bên cạnh chạy về phía cửa ra. Nhưng họ chắc chắn không thể để hắn chạy thoát. Họ trực tiếp hiện thân bắn hai dao ống tay áo về phía Nguyễn Quang Hải. Tên kia phản ứng cũng nhanh, lập tức một kiếm chặn lại dao tay áo của họ. Nhưng lúc này họ mặc đồ của nhện đen, tên Nguyễn Quang Hải kia như có chút sợ hãi, vội vàng nói vài câu tiếng Việt với bọn họ. Sau đó vài tên lâu la kia trực tiếp bắn một lượt đạn về phía họ. Anh chỉ đành dẫn đạo sĩ Luộm Thuộm không ngừng né tránh. Súng loạn lạc bắn chớt sư phụ già, họ không thể manh động như vậy. Đối phó với vũ khí như này chỉ có thể thả tử bạt trong ấn thiên cương ra. Tử bạt vừa xuất hiện đã cắn lung tung không ngừng, mà đạn bắn vào người tử bạt căn bản là vô dụng. Trên người nó có một lớp vảy giáp dày, nhưng tên Nguyễn Quang Hải kia cũng không dừng. Nhìn thấy quần áo nhện đen chỉ có thể tháo chạy thôi. Thấy vậy họ cũng không dừng lại. Anh cùng đạo sĩ Luộm Thuộm đuổi theo Nguyễn Quang Hải. Tốc độ tên đó sao so được với thần tiêu cửu lý của anh. Rất nhanh đã bị anh và đạo sĩ Luộm Thuộm bao vây một trước một sau. Lúc này không có ai khác, đạo sĩ Luộm Thuộm cũng không giả vờ nữa. Họ trực tiếp cởi đồ ra. Nguyễn Quang Hải, Trung Đông Hoàng của ông đây đâu? Lấy ra đây, ta có thể giữ cho ngươi toàn thây. Là ngươi, thế mà ngươi lại chưa chết, ta còn tưởng là ai cơ. Lần trước giữ lại cái mạng chó cho ngươi, ngươi còn dám tìm tới đây nộp mạng. Nguyễn Quang Hải, đã đến lúc này rồi, ngươi còn dám giả vờ trước mặt bọn ta. Lúc đẻ ngươi có phải là đáp phần người đi rồi nuôi phần con lớn thôi à? Dám nhỏ ngó đến đồ ông đây, hay là hôm nay đạo gia đánh ngươi quỳ xuống gọi ba? Cho dù là ba, cũng uổng công nuôi nghiệt xúc như ngươi. Đạo sĩ Luộm Thuộm liến thoáng thao thao bất tuyệt. Ban đầu khi ở hiệu thuốc tiết ra, cậu đã mắng Nguyễn Quang Hải như vậy. Mấy hôm đó anh nghe đến đau cả đầu. Lần này đạo sĩ Luộm Thuộm cuối cùng có thể trực tiếp mắng thẳng mặt rồi. Cái con mịa gì loạn xị ngậu lên vậy? Ngươi cũng chỉ có cái miệng lưỡi trơn tru, còn không phải vẫn bị ta giẫm dưới bàn chân à? Xem ta bổ cái miệng thối của ngươi ra. Nói xong Nguyễn Quang Hải trực tiếp chém một kiếm xuống đạo sĩ Luộm Thuộm. Phút chốc tên đó chém ra một tia lửa. Đạo sĩ Luộm Thuộm cũng không yếu thế, cũng phun ra một tia lửa. Xem ra hai người đều là cao thủ chơi lửa, nhưng lửa của đạo sĩ Luộm Thuộm vẫn nhỏ hơn chút. Phút chốc đã đẩy cậu ấy lùi lại mấy bước liền. Tên kia sau đó không ngừng chém ra lửa. Thấy thế anh cũng bắn ra hai tia băng 3 thước, trực tiếp dập lửa của Nguyễn Quang Hải. Băng này của anh vừa hay khắc chế được lửa, lần này vui rồi đây. Không ngờ hai tên báo thủ bọn anh là tổ hợp băng lửa chứ gì. Khi anh và Nguyễn Quang Hải đấu nhau, đạo sĩ Luộm Thuộm cũng thả chỉ giáp cương ra. Phút chốc đám chỉ giáp cương đó xếp hàng trước mặt họ. Nhưng chiêu thức của Nguyễn Quang Hải rất mạnh mẽ, một nhát đánh bay một con chỉ giáp cương ra xa. Tên này đúng là không phải dễ đối phó thế. Lúc này đạo sĩ Luộm Thuộm trực tiếp tung tuyệt chiêu Cửu Tiêu Lôi Pháp ra. Xem ra đạo sĩ Luộm Thuộm thật sự hận Nguyễn Quang Hải. Rất nhanh trên kiếm của cậu ấy đã đầy tia sét. Khi cùng chạm vào kiếm Nguyễn Quang Hải, mỗi nhát Nguyễn Quang Hải đều như bị điện giật. Sau chốc lát anh cũng nhanh chóng ra tay, trực tiếp dùng vài pháp môn của Huyền Chân Ngộ Nguyên Công. Tuy bộ pháp môn này anh còn chưa đạt đến một tầng, nhưng một khi sử dụng pháp môn này, quả thực có thể gia tăng tu vi của anh. Mà thủ pháp lần này anh dùng là tuyệt chiêu thứ hai của Hàn Băng Cửu Kiếm. Trong không trung đều vang lên tiếng xé gió chiu chiu, vô số con dao băng đồng thời lao về phía Nguyễn Quang Hải. Hắn không ngừng chém ra tia lửa nhưng cũng chỉ có thể đỡ được một phần dao băng. Đống dao băng kia không ngừng cắm lên người hắn ta, dao băng đó tuy không chí mạng nhưng cũng có thể khiến hắn bị thương. Phút chốc ánh mắt Nguyễn Quang Hải nhìn anh trở nên ác độc hơn. Hắn lại vung cây kiếm dài trong tay lên giận dữ hét một tiếng. Đều con mẹ nó chết hết cho ta. Nhưng thấy Nguyễn Quang Hải vỗ mạnh 3 cái lên trên pháp đao của mình. Trên pháp kiếm đó sẽ bùng lên một đống lửa mạnh, không đợi anh ngưng tụ ra dao băng liền chém về phía anh. Hắn đột nhiên chém xuống phía anh và đạo sĩ Luộm Thuộm. Giây đó không khí dường như đều bị cháy sạch sẽ, anh hít thở cũng trở nên khó khăn. Xem ra tên này liều mạng thật rồi, mà đống dao băng kia của anh phút chốc cũng bốc hơi. Hai người họ đều cảm giác không đỡ được chiêu này, anh kéo đạo sĩ Luộm Thuộm không ngừng tốc biến lùi lại. Đúng lúc này, đột nhiên bên tai vang lên một tiếng chạm kiếm giòn tan. Một cây kiếm phát sáng trực tiếp bay qua đỉnh đầu hai người họ. Hóa ra huyết tộc ngàn năm không chết thật sự tồn tại. Khi anh và đạo sĩ Luộm Thuộm vây đánh Nguyễn Quang Hải, tên đó trực tiếp liều mạng dùng tuyệt chiêu, anh kéo đạo sĩ Luộm Thuộm nhanh chóng lùi lại. Vào khoảnh khắc nguy cấp, đột nhiên một thanh phi kiếm trực tiếp lao vào trong đống lửa kia.
Những nơi đi qua, lửa đều phút chốc dập tắt, nhưng thanh phi kiếm kia không có ý định dừng lại, tiếp tục đâm mạnh về hướng Nguyễn Quang Hải. Sau đó chỉ nghe thấy bùng một tiếng, tiếp đó chỉ thấy Nguyễn Quang Hải bắn mạnh vào tường rồi rơi xuống. Nhìn lại thanh phi kiếm kia, trong không trung xoay nửa vòng rồi chuyển hướng. Nó trực tiếp cắm vào Nguyễn Quang Hải đang bò dưới đất. Mắt thấy hắn chắc chắn sẽ chết rồi, anh vội vàng nói: "Kiếm hạ lưu tình." Sau khi anh hét to lên, thanh quang kiếm kia mới dừng lại. Nhưng cách đầu Nguyễn Quang Hải chỉ có khoảng cách vài cm. Vừa nãy chỉ cần anh hét muộn nửa giây, đầu Nguyễn Quang Hải sẽ bị thanh phi kiếm kia đâm thủng một cái lỗ rồi. Sau đó một hình bóng đột nhiên xuất hiện bên cạnh anh và đạo sĩ Luộm Thuộm. Người tới chính là kiếm thần Lê Trạch Kiếm. Trước kia anh còn cảm thấy đang chém gió việc cách 100 mét lấy đầu người. Bây giờ xem ra quả thật là đã coi thường sự khủng bố của phi kiếm này rồi. Đạo sĩ Luộm Thuộm vội nịnh nọt nói: "Lê đại ca, anh đúng là mạnh quá, quả đúng là thần tượng của tôi. Tên này còn giữ lại làm gì, trực tiếp giết đi là xong." "Lê đại ca, người này tạm thời vẫn không được giết. Còn chưa hỏi được tung tích của Trung Đông Hoàng, nếu đã thế thì cứ giữ lại một lát." Nói xong đạo sĩ Luộm Thuộm từ từ đi đến cạnh Nguyễn Quang Hải, không nói năng gì đạp vào chỗ thương nặng vừa nãy của hắn. Anh biết thừa đạo sĩ Luộm Thuộm không báo thù bị thương nặng là không thể. Cậu ấy đánh Nguyễn Quang Hải đến thừa sống thiếu chớt một trận mới hỏi: "Trung Đông Hoàng của ông đây đâu? Dù sao cũng đều sẽ chớt, muốn giết thì giết, phí lời làm gì?" Thấy tên này sống chớt không nói, đạo sĩ Luộm Thuộm cũng hết cách với hắn. Sắc mặt cậu ấy trầm xuống nhìn anh nói: "Ngô lão lục, hời cho tiểu tử cậu rồi, dùng luyện huyết cầu vắt khô hắn đi, cũng coi như là lợi dụng phế vật vậy. Đừng vội mà, tôi có cách khiến hắn mở miệng nói." Nói xong anh trực tiếp lấy một viên cửu chuyển quát cốt đan nhét vào miệng hắn. Tên kia còn không biết tính nghiêm trọng của sự việc, hắn hét: "Các ngươi muốn giết thì giết, dù sao ta sẽ không nói bất kỳ cái gì đâu." "Ngô lão lục, cậu cho hắn ăn cái gì đấy?" "Là lão lục, cậu quên rồi à? Trước kia Tiết tiểu thất đưa chúng ta cửu chuyển quát cốt đan." Hắn không nói cũng phải nói: "Hay lắm, những người đã ăn cửu chuyển quát cốt đan. Ta chưa từng gặp tên cứng đầu nào không chịu nói ra." Đạo sĩ Luộm Thuộm mặt đầy vẻ không tin, cảm giác anh và Lê Trạch Kiếm như đang cùng diễn một vở kịch. Nhưng khi hắn nuốt viên đan này xuống chưa được nửa phút, hắn đã có phản ứng. Đầu tiên mặt hắn đỏ phừng phừng, sau đó mồ hôi đầy đầu, đồ cũng ướt sạch. Đợi đến khi 1 phút sau, hắn đau đến bắt đầu gào khóc. Đến khi 2 phút, hắn đã quỳ xuống đất không ngừng dập đầu với bọn họ: "Cầu xin các ngươi giết ta đi, cho ta một nhát luôn đi, thật sự là đau quá rồi, giết ta đi." Vừa nhìn bộ dạng này của Nguyễn Quang Hải, đạo sĩ Luộm Thuộm phút chốc vui điên cuồng. Địch, thuốc của tiểu thất ca đúng là bảo bối, nếu biết hiệu quả tốt như vậy, tôi đã dùng cho hắn lâu rồi. Nhìn Nguyễn Quang Hải đau đến chớt đi sống lại, đạo sĩ Luộm Thuộm không vội vàng để anh giải cho hắn, để mặc hắn chịu gần 4 phút, khi hắn đau đến sắp sùi bọt mép ra, đạo sĩ Luộm Thuộm mới đạp một cước lên huyệt vị trên người hắn. Nguyễn Quang Hải lúc này mới như một con cá chớt nằm dưới đất bất động. "Nguyễn Quang Hải, biết sự lợi hại chưa?" Biết rồi. Thế ngươi mau nói đi, Trung Đông Hoàng của ta ở chỗ nào?" "Ở chỗ Hàn Kim Long giáo chủ, Trung Đông Hoàng chính là món quà ta đặc biệt tặng cho ông ấy. Ta muốn làm phó giáo chủ, luôn giúp hắn thó về một pháp khí. Hôm đó nhìn thấy ngươi đang đối phó một con thủy yêu, lấy Trung Đông Hoàng một trong số 10 đại thần khí ra. Thế là dẫn người vác súng tới cướp. Tôi sai rồi, tha cho tôi đi." "À, tha cho ngươi cũng được thôi, nhưng phải cho ta một lý do. Mau nói đi, kết sắt của ngươi ở đâu? Tiền mới có thể mua được mạng của ngươi. Thật sự không giết ta à?" "Trong một căn phòng ở phía tây tòa nhà này, ở đó có mấy cái kết sắt. Bên trong có mấy chục tỷ, các ngươi có thể lấy đi. Nhưng ngươi phải giữ lời hứa, không được giết ta." Nghe xong đạo sĩ Luộm Thuộm đắc ý cười nói: "Ngô lão lục, Nguyễn Quang Hải giao cho cậu đấy." Nói xong đạo sĩ Luộm Thuộm chạy nhanh về phía kết sắt kia, mà anh thì gọi luyện huyết cầu ra, rất nhanh đã bao trùm lên đỉnh đầu Nguyễn Quang Hải. Vô số tia máu đỏ bay ra ôm trọn lấy hắn. "Các ngươi sao có thể nói không giữ lời? Không phải bảo ta nói sự thật cho các ngươi không giết ta nữa sao?" "Nguyễn Quang Hải, khả năng hiểu tiếng Trung của ngươi kém thế à? Vừa nãy là vị La đạo trưởng nói không giết ngươi, ta thì không có hứa nha." Sau mấy phút hắn đã trực tiếp bị anh hút khô, mà Lê Trạch Kiếm bên cạnh nhìn luyện huyết cầu của anh cũng thay đổi sắc mặt, lùi lại vài bước hỏi: "Huynh đệ Tiểu Kiệt, trên người cậu sao lại có thứ tả môn như luyện huyết cầu?" "Lê đại ca đừng căng thẳng, luyện huyết cầu này là ban đầu tôi lấy từ trên người một tà tu của Bảo Đảo. Người đó tên Hạ Thu Lâm, hắn vốn dĩ muốn dùng luyện huyết cầu để đối phó với tôi, kết quả bị tôi giết ngược lại. Luyện huyết cầu của hắn quy về tôi." Nghe anh nói xong, Lê Trạch Kiếm mới thở phào một hơi. Thanh phi kiếm mới bay về trong tay anh ta, tôi còn tưởng cậu có quan hệ gì với huyết linh lão tổ nữa. Vừa nãy thấy tiểu tử cậu lấy luyện huyết cầu ra, tôi suýt nữa không nhịn được mà chém cậu. Cậu không biết năm đó huyết linh lão tổ kinh khủng như nào đâu. Tôi mấy lần đều suýt bị ông ta giết chết, đến trưởng giáo Pháo Mao Sơn cũng ăn nhiều trưởng của huyết linh lão tổ. Sau này luyện huyết cầu của cậu bớt lấy ra dùng đi. Còn may là tôi, nếu đổi là người khác, nói không chừng đã giết cậu lâu rồi. Lê đại ca đừng lo lắng, tuy tôi cũng có luyện huyết cầu, nhưng tôi trước nay không dùng luyện huyết cầu giết bừa hay nuốt tu vi, chỉ dùng nó đối phó với những tên hung hãn cực ác thôi." "Cũng được, cũng tốt, thuật pháp không có tốt xấu.
Quan trọng là phải xem người dùng thuật, luyện huyết cầu này vào tay cậu, tôi cũng yên tâm rồi. Đi thôi, chúng ta đi sân trước xem. Vừa nãy hình như tôi nhìn thấy một người huyết tộc, Viên Không và Chỉ Lãng bọn họ đang đấu với quỷ hút máu Châu Huyền. Tôi lo bên cậu xảy ra chuyện, nên mới qua đây. Sợ là họ không đối phó được với tên huyết tộc kia. Chúng ta mau đi giúp thôi. Nói xong hai người họ chạy ra phía sân trước, lúc này mới phát hiện đám người của Nguyễn Quang Hải đã giải quyết gần hết rồi. Nằm ngang dọc đầy mặt đất toàn thi thể, mà tên quỷ hút máu mặc bộ vest đuôi tôm kia đang liều mạng giết Viên Không và Chỉ Lãng. Anh vẫn lần đầu nghe nói có cái trò huyết tộc này, cũng là lần đầu thấy quỷ hút máu kiểu này. Lê đại ca, tên Tây huyết tộc kiểu này, trước kia anh đã gặp bao giờ chưa? Từng gặp rồi, cái thể loại này rất khó xử, chủ yếu là tốc độ dịch chuyển rất nhanh, hơn nữa cơ thể có thể tự chữa lành, không dễ đối phó. Lê Trạch Kiếm nói xong, vung tay một cái phi kiếm đã tiến công bắn đi, bay về phía con quỷ hút máu kia. Thân hình quỷ hút máu đó không ngừng dịch chuyển, nhưng khi phi kiếm của Lê Trạch Kiếm lao về phía hắn lại không điềm tĩnh như trước. Thanh phi kiếm kia theo hắn như hình với bóng, bám chặt tên quỷ hút máu đó. Hắn chạy đi đâu, phi kiếm đuổi theo đó, nhưng thứ này thật sự khó bám, thế là thanh phi kiếm của Lê Trạch Kiếm cũng không đuổi kịp hắn. Điều khiến anh không ngờ là Lê Trạch Kiếm đột nhiên chắp tay hét to một tiếng. Phút chốc thanh phi kiếm lại phân thân một thanh kiếm nữa, từ hai hướng đồng thời cắm về phía người tên quỷ hút máu kia. Lần này hắn không thể chạy thoát, một nhát cắm lên người hắn. Điều khiến anh ngạc nhiên hơn nữa là khi phi kiếm cắm lên người quỷ hút máu, người hắn đột nhiên tỏa ra một luồng khói đen, cả người lại nhanh chóng phân giải hóa thành một con rơi đen lớn, chít chít bay lên không trung. Lê Trạch Kiếm tiếp tục khống chế thanh kiếm đó đuổi theo, xoay mấy vòng trên không, liền có một con rơi đen lớn rơi xuống mặt đất, rất nhanh lại hóa thành khí đen rồi biến mất dạng. Vẫn có một phần con rơi chạy thoát. Lê đại ca, tên quỷ hút máu kia chết chưa? Chưa đâu, nhưng cũng bị tôi đánh trọng thương rồi, ít nhất 1-2 năm cũng chưa hồi phục được. Kệ hắn đi đi. Sau khi đánh đuổi tên quỷ hút máu kia đi, Viên Không và Cốc đại ca bèn lần lượt tụ tập lại chỗ anh bên này. Tiểu La đâu, đã giết Nguyễn Quang Hải chưa? Nguyễn Quang Hải bị tôi dùng luyện huyết cầu hút rồi. Lão Lục đi cậy kết sắt của cậu ta rồi, lần này có lẽ có thể vớt được không ít tiền. Nghe thấy anh nói có thể có nhiều tiền, mấy người đều không tự chủ lộ ra nụ cười. Bây giờ người của trang viên này đều chết rồi, đoàn báo thủ bọn họ từ từ đi ra chỗ đạo sĩ Luộm Thuộm, đi xem đạo sĩ Luộm Thuộm vớt được bao nhiêu tiền trước, sau đó còn phải đi xử giáo chủ Hàn Kim Long của Dạ Sát giáo. Tại sao vàng của Đông Nam Á lại nhiều như vậy, mà mấy thứ này đều là vàng đen? Sau khi họ giải quyết xong Nguyễn Quang Hải và con quỷ hút máu kia, anh liền dẫn một đội quân tới nơi mà các đạo sĩ Luộm Thuộm đang tìm kết sắt. Trên đường đi, Cát San đi giải quyết những người dân và người nước ngoài đang vui vẻ ở đây. Không lâu sau họ đã đến căn phòng mà Nguyễn Quang Hải nói. Vừa vào cửa đã thấy đạo sĩ Luộm Thuộm đang khoanh tay suy nghĩ, mà trên sàn có 7-5 cái kết sắt. Ta Lão Lục, cậu làm gì vậy? Đã lấy được bao nhiêu tiền rồi? Ngô Lão Lục, cậu đến thật đúng lúc. Kết sắt này không dễ mở đâu, bên trên còn có bùa văn, hơn nữa còn liên kết với sàn nhà nữa. Tôi nghiên cứu rất lâu rồi mà không mở được. Anh đến gần nhìn thì thấy cũng hơi khó giải. Anh không nói hai lời mà kêu lên, đây không phải chuyện lớn gì. Tiểu Bàn, cậu làm đi, trực tiếp đập kết sắt ra là được. Bên trong không phải đồ cổ thì sợ gì. Nói rồi Tiểu Bàn trực tiếp lấy tử kim chùy 500 cân ra đập. Trong chớp mắt, tiền đô của kết sắt bay ra ngoài. Trừ tiền đô ra thì bên trong còn có vàng. Đạo sĩ Luộm Thuộm vội vàng đi kiểm tra, sau đó mấy cái kết sắt cũng bị Tiểu Bàn đập ra như vậy. Tiểu Bàn, sức mạnh của cậu được lắm, lát nữa về kiểu gì tôi cũng phải cho cậu 2 cái đùi to ăn. Lê Trạch Kiếm đang đứng cùng anh cũng không khỏi ngưỡng mộ. Thằng nhóc giỏi lắm, sức mạnh này thực sự đáng kinh ngạc. Vậy tử kim chùy này vừa nhìn là biết không tầm thường rồi. Lê đại ca quả thật có mắt nhìn, tử kim chùy trong tay Tiểu Bàn được làm bằng sắt thiên thạch. Sư phụ của cậu ta là lão thiên sư Trí Thiện chân nhân của Long Hồ Sơn. Nhưng lúc anh nhắc đến Trí Thiện chân nhân, nụ cười trên mặt Lê Trạch Kiếm chợt biến mất và sắc mặt trở nên nghiêm trọng ngay. Anh còn tưởng mình đã nói gì sai nên hỏi ngay, Lê đại ca, có chỗ nào không đúng sao? Không có, Trí Thiện chân nhân của Long Hồ Sơn mà cậu nói, trước đây tôi và ông ta có chút khúc mắc với nhau. Chuyện rất lâu về trước rồi, nhưng thực lực của Trí Thiện chân nhân này thật sự rất mạnh. Tiểu Bàn có thể là môn hạ của ông ta, cũng không coi là uổng phí nhân tài. Đây đều là việc của thế hệ giang hồ trước đây, anh cũng không dám hỏi nhiều. Một lúc sau, đạo sĩ Luộm Thuộm đã nhét hết tiền đô và vàng vào túi càn khôn bát bảo. Anh ước tính lần này chắc sẽ kiếm được mấy chục tỷ. Sau đó họ rút về, lúc này Cát San cũng trở về. Anh Ngô, đều xử lý xong rồi, đám người ngoại quốc kia giết sạch rồi, những người mà họ ngược đãi, có không ít người đều sống sót. Chúng tôi cũng đã thả họ ra rồi, nhưng lúc đầu tôi mặc áo nhện đen, chắc không có vấn đề gì đâu, nhưng một người nước ngoài mà tôi vừa giết, ông ta nói ông ta đến từ đại sứ quán gì đó ở An Nam. Hình như là đại quán gì đấy, nhưng tôi vẫn giết ông ta, chắc không có phiền phức gì đâu nhỉ. Không sao, ở đây là nước An Nam, giết thì cũng giết rồi, dù sao thì chúng ta cũng mặc đồ của nhện đen, họ cũng không nhận ra đâu. Lúc đó anh giơ 2 tay lên kết ấn, hóa giải pháp trận đã đặt trước đó xung quanh trang viên. Họ cũng không dám ở lại đây quá lâu vì sợ gây thêm rắc rối. Nói chung ở đây cũng không phải địa bàn của họ, mọi chuyện cần phải cẩn thận.
Nhưng lúc anh mở pháp trận thì bỗng hàng chục con rơi lớn xuất hiện giữa không trung, không biết bay ra từ chỗ nào mà lao nhanh về phía xa. Anh lập tức ý thức được con quỷ hút máu đó có thể là phân thân của tên khốn đó. Nhưng hắn cũng bị Lê đại ca đả thương, không thể làm gì được. Sau đó họ lợi dụng bóng tối và nhanh chóng trốn vào một khu rừng. Rồi anh gọi cho Lão Hoàng để tiếp ứng. Chẳng bao lâu Lão Hoàng đã lái xe tải đến đón họ về. Sau khi họ đến một căn nhà an toàn mà Lão Hoàng sắp xếp, những ngày tiếp theo, họ đều ám binh bất động, bảo Lão Hoàng ra ngoài tiếp tục giúp họ nghe ngóng tin tức. Còn họ thì tiếp tục thương lượng hành động tiếp theo. Giờ Trung Đông Hoàng đang nằm trong tay giáo chủ Hàn Kim Long của Dạ Sát giáo. Bất luận thế nào họ cũng phải cướp lại Trung Đông Hoàng. Không hoàn thành nhiệm vụ này thì họ không thể quay về. Mà đạo sĩ Luộm Thuộm đã lên kế hoạch cướp kết sắt của Hàn Kim Long rồi. Nói về mặt chơi xấu, kẻ xấu thì bất luận là trong hay ngoài nước, oán chừng không có đoàn thể nào chuyên nghiệp hơn họ. Sự nhanh chóng và sạch sẽ trong thủ pháp của họ vượt xa các đội khác, còn mang đến cho khách hàng những cảm xúc khó quên khi trải nghiệm. Người chuyên nghiệp thì làm việc chuyên nghiệp, đây chính là tông chỉ của đoàn báo thủ họ. Nhưng 2 ngày sau Lão Hoàng đã trở lại với vẻ mặt rất khó coi. Nói lần này họ đã gây ra chuyện lớn, giết Nguyễn Quang Hải cũng Dạ Sát giáo cũng thôi đi, quan trọng là giết rất nhiều người nước ngoài. Trong số những người nước ngoài đó còn có vài người Mỹ, đều là phú thương và quan viên của nước Mỹ. Cứ như vậy mà chớt thảm ở nước An Nam, nước Mỹ nhất định sẽ không dễ dàng bỏ qua, cho nước An Nam một thời hạn để giao nộp hung thủ, đưa ra những tuyên bố nghiêm khắc với họ. Những người Mỹ đó còn nói theo ký ức của người ở hiện trường, hung thủ giết người là một đám người mặc đồ có hình nhện đen. Người Mỹ kết luận là nhện đen của nước An Nam đã làm việc này, tới hạn cho họ trong 3 ngày phải giao ra hung thủ. Những người ở hiện trường chắc chắn là người mà họ cứu ra. Đám người Mỹ đó chắc chắn là người của nhện đen ra tay. Giờ nhện đen của nước An Nam có nhảy xuống Hoàng Hà cũng không rửa sạch oan. Như vậy xem ra, mấy người họ mang đồ của nhện đen để làm việc thật sự là một lựa chọn rất sáng suốt. Chiêu chuyển hướng tai họa này đã bớt cho họ rất nhiều phiền phức không cần thiết. Nhưng Lão Hoàng nói người của nhện đen bị người Mỹ ép đến phát điên rồi. Bây giờ đang đi khắp nơi tìm người tu hành, chỉ cần thấy người tu hành khả nghi là bắt về điều tra ngay. Nếu họ rơi vào tay của nhện đen thì không ai cứu được họ. Như vậy thì họ cũng không thể di chuyển. Thế nên lại trôi qua thêm 3 ngày, Lão Hoàng lại đem đến một tin tức. Các vị, người mà tôi đã mua chuộc của Dạ Sát giáo, hắn tiết lộ cho chúng ta một tin, nói 2 ngày nữa sẽ đưa một nhóm phụ nữ bị lừa từ khắp Đông Nam Á đến chỗ giáo chủ Hàn Kim Long. Mấy người có dự tính gì không? Nghe vậy thì họ lập tức cảm thấy hứng thú. Đây nói không chừng là cơ hội hoàn hảo để lẻn vào Dạ Sát giáo. Nhưng điều này cũng đi kèm với những rủi ro lớn, vì Dạ Sát giáo nằm trong một pháp trận rất khổng lồ. Bên trong còn có rất nhiều cao thủ như Nguyễn Quang Hải. Vậy tu vi của Hàn Kim Long lại càng đáng sợ hơn. Lỡ xảy ra sơ suất gì thì họ sẽ có nguy cơ bị tiêu diệt hoàn toàn. Lão Hoàng, ông biết nhóm phụ nữ đó sẽ bị áp giải qua con đường nào không? Cái này thì trước mắt vẫn chưa rõ, nhưng tôi sẽ phái người theo dõi động tĩnh của bên đó. Một khi có tin thì tôi có thể kịp thời thông báo cho các người. Vậy được, ông đi làm việc trước đi. Đợi sau khi Lão Hoàng đi, đạo sĩ Luộm Thuộm suy nghĩ một lúc rồi nói. Các huynh đệ, vừa nãy tôi suy nghĩ một lát, Lão Hoàng nói có một nhóm phụ nữ đưa đến chỗ của Hàn Kim Long. Nhất định sẽ có một nhóm người của Dạ Sát giáo phụ trách áp giải. Đến lúc đó chúng ta sẽ phục kích họ trên đường áp giải. Nhân lúc họ không phòng bị rồi giết 2 người trong Dạ Sát giáo. Sau đó lẻn vào đội áp giải để vào sào huyệt của Dạ Sát giáo, đánh vào nội bộ của kẻ địch. Các người thấy như vậy được không? Tôi thấy như vậy có phải quá mạo hiểm không? Một khi vào sào huyệt của Dạ Sát giáo, lỡ bị phát hiện ra thì 2 người vào trong nhất định sẽ rất nguy hiểm. Người ở bên ngoài trong thời gian ngắn sẽ không vào trong được. Thế nên người vào sào huyệt của Dạ Sát giáo buộc phải lựa chọn cẩn thận. Tôi nghĩ tôi và Ngô Lão Lục, còn có Cát San là những ứng cử viên sáng giá hơn. Cát San phụ trách bảo vệ chúng tôi trong âm thầm, đợi sau khi tôi và Ngô Lão Lục vào sào huyệt của Dạ Sát giáo, thì sẽ để Ngô Lão Lục phá trận phòng hộ của Dạ Sát giáo. Sau đó dùng bùa truyền âm để báo cho các người ra tay bất cứ lúc nào. Chúng ta ngoài việc phá pháp trận ra thì còn có một nhiệm vụ quan trọng hơn. Đó là tìm ra Hàn Kim Long đang ở chỗ nào. Trung Đông Hoàng chắc chắn ở trên người hắn. Đến lúc đó tôi có thể lén lút bố trí pháp trận ở quanh chỗ hắn ở. Tôi nhốt hắn ở trong đó. Chúng ta bao vây và đánh bại hắn, khiến người của Dạ Sát giáo không thể vào được. Nghe xong chiến lược của anh, mọi người đều không có ý kiến. Sở dĩ họ dám làm như vậy chủ yếu là có kiếm thần Lê Trạch Kiếm ở đây. Phi kiếm trong tay ông xuất thần nhập hóa, là sức mạnh chủ lực để đối phó Hàn Kim Long. Đến lúc đó đám người họ để Lê Trạch Kiếm đánh giúp là được. Dù sao thì đến lúc đó Hàn Kim Long cũng bị nhốt lại, cũng sẽ không có ai vào trong. Nếu thật sự đánh không lại thì họ vẫn có thể trốn thoát. Đến lúc đó Hàn Kim Long cũng không thể đuổi đánh họ. Sau khi thương lượng xong lại trôi qua 2 ngày, Lão Hoàng vội vã chạy về nói, các vị, lối đi của đội áp giải đã có rồi. Đây là bản đồ phòng thủ. Đạo sĩ Luộm Thuộm vội vàng nhìn một cái rồi nói, đến đúng lúc lắm, các huynh đệ chuẩn bị xuất trận. Không lâu sau, 3 người họ dẫn đầu tiến vào khu rừng mà Dạ Sát giáo đi qua để chuẩn bị. Nhóm Cốc đại ca cách chúng ta hơi xa một chút. Lúc họ đang mai phục thì khu rừng phía trước đột nhiên xuất hiện sự cố. Hóa ra yêu cầu trở thành quỷ hút máu lại cao như vậy. Quỷ hút máu không phải gặp người là cắn,
Lúc họ biết được từ chỗ lão hoàng, Dạ Sát giáo sẽ áp giải một nhóm phụ nữ đến chỗ của giáo chủ Hàn Kim Long, anh và Cát San, còn có đạo sĩ Luộm Thuộm đã mai phục trên đường đội áp giải đi, mà Cốc đại ca và Kiếm Thần sẽ cách họ một khoảng trước. Sau khi ba người họ mai phục một tiếng trong rừng thì trời tối. Lúc này thì phát hiện có nhóm người đi đến, những người này đều bị vải đen che mặt, còn bị trói liên tục bằng dây thừng. Bên cạnh chính là những giáo đồ của Dạ Sát giáo đang cầm súng. Những phụ nữ bị che mặt đó không ngừng khóc lóc, bọn họ không biết sẽ bị đám ác ma của Dạ Sát giáo đưa đi đâu. Bây giờ họ cũng không tiện ra tay, phải tìm cơ hội để trở thành thành viên của đội áp giải mới được. Như vậy mới có thể thuận lợi vào được đại trận của Dạ Sát giáo. Sau đó ba người đi theo sau đội ngũ đó, nhưng họ đã đi theo hơn 2 tiếng đồng hồ, trong đám người này lại không ai có ý muốn đi thải nước. Nếu theo đến gần xào huyệt thì phiền phức rồi. Lúc này Cát San đột nhiên biến mất. Khi trở về thì Cát San cười và nói: "Anh Ngô, vừa nãy tôi đã hạ chút thủ thuật đơn giản với hai người đi sau rồi, khiến họ bị tiêu chảy. Đến lúc đó chúng ta sẽ có cơ hội ra tay rồi." Nói xong thì thấy hai tên cầm súng đi sau đột nhiên chạy vào rừng giải quyết. Sau đó Cát San đột nhiên xuất hiện sau lưng chúng, chớp mắt đã chém bay cổ của chúng. Thấy vậy anh và đạo sĩ Luộm Thuộm cũng vội chạy đến, thay áo quần của hai tên giáo đồ lên người mình, mà Cát San có thể trốn vào hư không nên không cần thay quần áo. Sau đó hai người họ vội vàng chạy về đội, nhưng ngay sau đó, một người áp giải đã nói chuyện với họ. A3, nghe có vẻ hơi sốt ruột, may mà Cát San nghe hiểu được nên vội phiên dịch cho anh. Gần như là chê anh và lão đạo sĩ Luộm Thuộm lười biếng rất nhiều. May mà không phát hiện họ là giả mạo. Sau đó Cát San dạy họ nói 2 câu xin lỗi bằng tiếng An Nam trong hư không. A3. Lúc đó hai người họ mới qua ải. Sau đó họ lẻn vào đội ngũ và đi thêm 3-4 tiếng đồng hồ nữa. Lúc này anh nhìn thấy làn khói dày đặc bốc lên từ khu rừng trước mặt. Anh vừa tiến về phía trước, vừa quan sát cảnh tượng xung quanh, ghi nhớ mọi thứ ở trong đầu, cũng ghi nhớ con đường mà họ vừa đi qua. Như vậy thì cho dù chạy trốn cũng sẽ biết chạy đi đâu. Đi qua từng lớp sương mù, khí tức của pháp trận càng mãnh liệt hơn. Lại tiến về phía trước một đoạn thì mơ hồ nhìn thấy vài bóng người trước mặt. Sau khi đến gần thì giáo đồ đứng đầu đã hành lễ với họ, có vẻ là kiểm tra số người của đội ngũ. Lúc này một gã dường như có bàn tay sắt từ từ bước tới. May mà không phát hiện ra họ, chỉ nhìn một cái rồi đưa những phụ nữ bị bắt đi. Lúc này Cát San đến bên anh và đạo sĩ Luộm Thuộm nhỏ giọng nói: "Vừa nãy tên đó là nhân vật quan trọng của Dạ Sát giáo, có thân phận như Nguyễn Quang Hải, là chuyên phụ trách canh gác lối ra vào của pháp trận. Tên là Khang Thủy, có thể nhìn ra đây cũng là một lão già biến thái. Hơn nữa rất gan lì, đến phụ nữ của giáo chủ Hàn Kim Long mà cũng dám đụng. Đúng là ăn gan hùm mật báo rồi." Sau bị Khang Thủy đi, hai người họ đã đi vào pháp trận. "Ngô lão lục, cậu nghiên cứu kỹ pháp trận này đi, xem thử phá giải thế nào. Tính mạng của chúng tôi đều đặt lên người cậu đấy. Cậu cứ yên tâm đi, pháp trận này không làm khó tôi được." Hai người họ vẫn đi theo đội ngũ, như vậy sẽ không chạm đến cơ quan của pháp trận. Họ đi tầm 20 phút nữa mới vào giữa pháp trận. Lúc này anh có thể cảm giác được sự khổng lồ của pháp trận, hơn nữa còn vô cùng kỳ lạ. Muốn phá pháp trận này không phải trong chốc lát là có thể làm được, vẫn phải vào trong trước rồi sau đó tìm vị trí của Hàn Kim Long. Sau đó nghĩ cách phá trận cũng không muộn. Không gian trong pháp trận này giống như một ngôi làng lớn, nhiều ngôi nhà nằm rải rác trên vùng đồi núi. Trước mắt không xa có một ngôi nhà rất lớn, nhìn từ xa thì đèn sáng rực rỡ, trông rất nổi bật. Không cần nghĩ, nơi xa hoa như vậy nhất định là nơi ở của Hàn Kim Long. Thỉnh thoảng có lính gác canh gác bên cạnh. Họ đi theo đội ngũ vào trong. Ngay khi bước vào nhà, lúc này một tên mặc áo choàng với khuôn mặt đỏ sậm xuất hiện, trong tay còn cầm một khẩu súng dài. Vừa nhìn là biết người này không phải là người tốt, chắc hẳn người này là giáo chủ Hàn Kim Long của Gia Sa phái. Người này vừa xuất hiện ở đây, những người phụ trách áp giải đồng loạt quỳ xuống và hành lễ với hắn. Anh và đạo sĩ Luộm Thuộm cũng học theo chúng. Hàn Kim Long sau khi nhìn những phụ nữ kia xong thì bảo chúng rời đi. Sau đó họ bèn đi theo người áp giải xuống núi, mà anh và đạo sĩ Luộm Thuộm cũng nhân lúc chúng không để ý mà trốn đi. Lúc này Cát San cũng xuất hiện. "Cát San, tên đó là Hàn Kim Long sao?" "Không sai, tên đó chính là Hàn Kim Long." Bên cạnh hắn còn có một người là phó thủ lĩnh Thường Trấn. Tu vi của hai người đều rất mạnh, còn lợi hại hơn so với tưởng tượng của tôi. "Cát San, nếu cậu đấu tay đôi với Hàn Kim Long đó, có nắm chắc có thể giết được hắn không?" "Không nói được, nếu nhân lúc hắn không phòng bị mà đánh lén thì vẫn còn hy vọng. Nếu đối đầu trực diện thì tôi chắc chắn không phải đối thủ của hắn. Người này là người xảo quyệt, nhưng nếu để tôi đối phó với phó giáo chủ Thường Trấn kia thì tôi vẫn có chút chắc chắn." "Ngô lão lục, pháp trận vừa nãy chúng ta vào, cậu cần bao nhiêu thời gian mới có thể phá được?" "Vừa nãy lúc đi vào tôi cũng quan sát kỹ hướng đi của cả pháp trận, cũng phải hiện ra vài mắt trận. Nếu muốn phá giải pháp trận này cũng không khó. Điều khó là lúc chúng ta phá pháp trận mà vẫn không thể bị người canh gác pháp trận phát hiện. Cái này hơi khó. Chúng ta chỉ có 2 cách. Một cách là lặng lẽ loại bỏ những người canh giữ pháp trận, sau đó tôi đi phá trận, nhóm Cốc đại ca có thể trực tiếp vào trong. Cách thứ hai là đợi đến lúc nhóm Cốc đại ca đến, tôi sẽ đích thân qua đó để dẫn họ vào pháp trận. Muốn giải quyết người canh giữ pháp trận cũng không dễ. Người canh giữ pháp trận là hộ pháp,
Cho dù có thể giải quyết được thì e là cũng phải kinh động đến người của Dạ Sát giáo. Vẫn là cách cậu dẫn nhóm Cốc đại ca vào tốt hơn. Bây giờ tôi nghĩ chúng ta cần phải chuẩn bị. Lão La, cậu cũng hiểu bố trí của pháp trận. Pháp trận này tên là Cửu Tự Liên Hoàn trận. Lát nữa tôi sẽ nói cậu biết vào trong thế nào. Cậu ở bên ngoài đợi tiếp ứng nhóm Cốc đại ca. Đợi sau khi họ đến thì chúng ta sẽ hợp sức âm thầm xử lý những người canh giữ pháp trận. Sau đó cậu sẽ đưa họ vào pháp trận. Nếu có Lệ đại ca thì đối phó với hộ pháp kia chắc không khó đâu. Tôi và Cát San sẽ bí mật lẻn vào nhà Hàn Kim Long để dàn trận. Đợi sau khi chúng tôi bố trí pháp trận xong, nhóm Cốc đại ca chắc cũng đến nơi đấy. Cách này cũng được, nhưng cậu và Cát San phải cẩn thận chút. Tên Hàn Kim Long đó vừa nhìn là biết không dễ đối phó. Tuyệt đối đừng để hắn phát hiện. Yên tâm đi, tôi sẽ cẩn thận. Nói xong thì anh và đạo sĩ Luộm Thuộm lại dùng bùa ẩn thân, cùng Cát San đến rìa của pháp trận. Trước lúc đó anh đã đốt một lá bùa truyền âm cho Cốc đại ca bảo họ nhanh chóng đến đây. Sau đó anh dẫn đạo sĩ Luộm Thuộm đi vòng quanh pháp trận, để anh ta nhớ cách vượt qua pháp trận một cách suôn sẻ. Sau khi đưa đạo sĩ Luộm Thuộm ra ngoài, anh và Cát San nhanh chóng về chỗ ở của Hàn Kim Long. Sau đó anh bảo Cát San trông chừng giúp. Anh lấy ra cờ lệnh ngũ hành và bắt đầu bố trí pháp trận gần nhà Hàn Kim Long. Dùng 1 tiếng đồng hồ mới bố trí xong pháp trận. Sau khi làm xong anh nghe thấy chỗ ở của Hàn Kim Long có bóng người không ngừng run rẩy. Thấy vậy anh và Cát San không khỏi đi tới nhìn xem. Chẳng bao lâu họ đã đến gần cửa sổ và nhìn thấy cảnh tượng rất sốc. Trong đại sảnh trừ giáo chủ Hàn Kim Long và phó giáo chủ Thường Trấn ra, lại có thêm 2 người nước ngoài. 2 người nước ngoài này đều mặc âu phục, sắc mặt ai cũng trắng bệch đến đáng sợ. Một người trong đó còn trông hơi quen, hình như là tên nước ngoài mà họ đã gặp vào hôm giết Nguyễn Quang Hải. Anh nhất thời không thể hiểu rõ 2 con quỷ hút máu này tại sao lại xuất hiện trong sào huyệt của Hàn Kim Long, và họ có vẻ đang nói gì đó với Hàn Kim Long. Sắc mặt của Hàn Kim Long đột nhiên thay đổi, nhưng họ đang nói tiếng anh cũng nghe không hiểu. Thật hối hận vì lúc đầu đi học đã không học tập đàng hoàng. Lúc này Cát San kéo anh đến một nơi ẩn nấp và nói: "Anh Ngô, không hay rồi, chuyện chúng ta đến nước An Nam đã bị lộ rồi." Người nước ngoài lúc đó trốn thoát, tên của ông ta là Jack, là người của huyết tộc. Ông ta nói người giết Nguyễn Quang Hải không phải là nhện đen của nước An Nam, mà là một nhóm người tu hành đến từ Hoa Hạ. Hàn Kim Long đã đoán được là có người đến cướp chuông Đông Hoàng rồi.